같이 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 저희를 언제나 사랑하시는 고마우신 아버지 하나님, Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là Đấng lúc nào cũng yêu thương chúng con. 죄인으로 태어나 소망 없이 살아가던 저희를 구원해 주심에 너무나 감사드립니다. Chúa, chúng con vốn dĩ là những người sinh ra ở trong tội lỗi, sống và bước đi trong tội lỗi, nhưng mà Ngài đã thương xót lấy những tội nhân như chúng con. 예수님께서 친히 그 심판과 저주를 받으셔서 그 보혈을 흘리심으로 저희 모든 죄를 깨끗이 영원히 씻어 주심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Đức Chúa Giêsu, Ngài đã đích thân gánh lấy tội lỗi của chúng con, chịu sự phán xét và hình phạt thay cho tội lỗi đó của chúng con, dùng huyết báu của Ngài mà tẩy sạch tội lỗi của chúng con đời đời một lần đủ cả. 저희 신앙생활에 필요한 모든 것들을 공급해 주셔서 아버지의 자녀답게 살아갈 수 있도록 인도해 주심도 Chúng 감사드립니다. con cũng cảm tạ Chúa vì Ngài dẫn dắt chúng con, cung cấp cho chúng con mọi thứ cần thiết để chúng con khi thực hiện đời sống đức tin, chúng con có thể sống ra dáng là con cái của Chúa. 오늘 이 시간 함께 하시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 말씀으로 교훈해 주시옵소서. Vậy xin Chúa, Ngài là Đấng ở cùng với chúng con và thì giờ này đây, Chúa hãy cung cấp lời của Chúa cần thiết cho các anh chị em của chúng con. 저의 마음과 생각과 삶이 그리스도인답게 더욱 변화될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Chúa, nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt chúng con hơn nữa để cả lời nói, suy nghĩ, lẫn tấm lòng và đời sống của chúng con sẽ ngày càng trở nên biến đổi giống Chúa hơn. 그래서 주님께서 맡기신 그 복음 전파의 사명을 저희가 협력하여 이룰 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để qua đó mà chúng con có thể càng hiệp lực với nhau hơn nữa, đồng một lòng truyền giao tin lành của Chúa là tin lành mà Chúa đã ủy thác cho chúng con. 주님께서 세우시고 함께 하시는 이 하노이 교회가 주님을 기쁘시게 하는 교회가 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt để hội thánh Hà Nội này sẽ có thể trở thành một hội thánh làm đẹp lòng Chúa. 복음을 위해 수고하고 헌신하는 모든 분들에게 주께서 함께 해주시고 또 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài cũng ở cùng và giúp đỡ cho tất cả những ai đang chịu vất vả và hy sinh vì công tác truyền giao tin lành. 이 베트남 지역의 교회들과 모임들이 성령님의 도우심과 말씀으로 또 든든히 세워질 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để các hội thánh cũng như điểm nhóm ở Việt Nam này sẽ ngày càng được xây dựng vững chắc hơn nữa thông qua lời của Chúa và quyền năng của Đức Thánh Linh. 또 이곳 베트남에 진실되고 충성된 주의 일꾼들을 세워주셔서 아버지의 복음이 더욱 널리 많은 이들에게 전해질 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Ngài hãy lập ra xây dựng thêm nhiều người làm công trung tín của Ngài hơn nữa ở tại đất nước Việt Nam này để tin lành của Chúa sẽ ngày càng được truyền giao nhiều hơn nữa đến với nhiều người, đến với nhiều linh hồn. 오늘 이 말씀 시간도 주님께서 주관하여 주시길 부탁드립니다. Và thì giờ nghe lời của Chúa ngày hôm nay chúng con cũng xin giao phó cho Chúa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 예, 구약 성경 사무엘상 13장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước, sách Sa-mu-el nhất đoạn 13. 13장 Đoạn 13, 19절입니다. Sa-mu-el nhất đoạn 13 câu 19 ạ. Câu 19 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Câu 19 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 때에 이스라엘 온 땅에 철공이 없어졌으니 이는 블레셋 사람이 말하기를 히브리 사람이 칼이나 창을 만들까 두렵다 하였음이라. 22절에요. Câu 22 ạ. 싸우는 날에 사울과 요나담과 함께한 백성의 손에는 칼이나 창이 없고 오직 사울과 그 아들 요나단에게만 있으니라. Vì thế lúc giao tranh tất cả những người theo Saul và Jonathan đều không có gươm, cũng không có giáo trong tay, chỉ Saul và con của ông là Jonathan mới có. 오늘은 여기 19절에요. 철공이 없어졌으니 라는 제목으로 같이 말씀을 배워보겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học lời của Chúa với cái đề mục nằm ở trong câu 19 đó là không tìm được một thợ rèn nào cả. 19절 시작이 때라고 되어 있습니다. 때에. Ở trong câu 19 được bắt đầu bằng cái từ là lúc ấy ạ. 이때는요, 이스라엘과 블레셋이 서로 전쟁할 때입니다.
Lúc ấy là cái thời điểm mà Israel đang chiến tranh, giao tranh với quân Philippines ạ. 5절에요. Ở trong câu 5 ấy. 블레셋 사람이 이스라엘과 싸우려 하여 모였는데 Khi ấy người Philippines tập trung lại để đánh Israel. 그 당시 이스라엘과 블레셋은 적대 국가입니다. Lúc bấy giờ thì Israel và Philippines là hai quốc gia đối nghịch nhau ạ. 지금 전쟁하고 있는 미국과 이란과의 관계로 보시면 Và 되겠습니다. chúng ta coi giống như cái mối quan hệ đó giống như cái mối quan hệ giữa Mỹ và Iran bây giờ vậy ạ. 자, 근데 이제 철공이 이제 그때 이스라엘에 없어졌다고 기록이 돼 있어요. Tuy nhiên ở trong Kinh Thánh có ghi chép rằng lúc ấy thì không tìm được một thợ rèn nào cả ở Israel ạ. 철공은 칼이나 창을 만드는 사람들입니다. Thợ rèn ở đây là chỉ những người ta làm rèn ra làm ra gươm và giáo đấy ạ. 왜 철공이 이스라엘 땅에서 없어졌을까요? Tại sao những người thợ rèn lại không còn ở Israel nữa ạ? 블레셋에서 그 철공들을 우선적으로 이렇게 제거하거나 포로로 잡아갔던 것 같아요. Có vẻ như là người quân Philippines đã bắt giữ hoặc là áp giải những người thợ rèn của Israel đi ạ. 네. 왜냐하면 이 철공의 역할이 너무 중요하니까요. Bởi vì cái vai trò của người thợ rèn rất là quan trọng ạ. 예, 19절에 Ở trong câu 19 ấy. 그때 이스라엘 온 땅에 철공이 없어졌으니 이는 블레셋 사람이 말하기를 히브리 사람이 칼이나 창을 만들까 두렵다 하였습니다. Lúc ấy trong khắp xứ Israel không tìm được một thợ rèn nào cả, vì người Philippines nói không được để cho người Hebrew rèn gươm và giáo. 예, 히브리 사람은 이스라엘 사람들입니다. Người Hebrew ở đây là người Israel ạ. 그러니까 그때는 지금처럼 미사일이나 전투기가 없을 때입니다. Lúc bấy giờ là cái thời đại mà chưa có tên lửa hay là bom đạn giống như ngày nay ạ. 그 당시 사람들은 싸울 때 칼이나 창으로 싸웠어요. Và thời đại đó khi mà con người ta giao tranh chiến tranh với nhau thì người ta sẽ dùng gươm và giáo để chiến tranh ạ. 그러니까 칼이나 창이 없으면 전쟁에서 승리할 수가 없습니다. Vậy nên nếu như không có gươm và giáo thì sẽ không thể nào mà giành phần thắng trong trận chiến đó ạ. 그러니까 블레셋이 그걸 잘 아는 것이죠. Và người Philippines thì biết rõ điều này ạ. 그러니까 대적 이스라엘이 창이나 칼을 만들지 못하도록요. Vậy nên là để cho kẻ thù của mình là dân Israel này không thể làm rèn ra được gươm và giáo 철공들만 제거했거나 포로로 잡아가는 것처럼 보입니다. thì có vẻ như là quân Philippines này đã giết bỏ những cái thợ rèn của Israel hoặc là bạn đã bắt họ đi lưu đày ạ. 그 결과가 무엇이었냐면요. Và kết quả là gì ạ? 이제 이스라엘 사람들이 대장장이가 없으니까요. 뭐 농기구나 이런 걸 갈 때도 블레셋에 가서 블레셋 사람들에게 이걸 맡기고 갑니다. Bởi vì bây giờ không còn thợ rèn nữa. Vậy nên là nếu như mà gươm và giáo bị cùn rồi thì họ phải mang gươm và giáo đó đi sang chỗ người Philippines kia để nhờ rèn lại ạ. 심각하죠. Rất là nghiêm trọng đúng không ạ? 정리를 해보면요. Và tóm tắt lại thì nó như thế này. 블레셋 입장에서 대적 이스라엘이 두려웠던 것은 칼이나 창을 만드는 거예요. Cái điều mà người Philippines sợ hãi người Israel đó là cái việc mà sợ người Israel sẽ rèn ra gươm và giáo ạ. 칼이나 창은 전쟁에 꼭 필요하니까요. Bởi vì gươm và giáo là những cái vũ khí nhất định cần thiết trong cuộc chiến tranh ạ. 근데 그 칼이나 빼앗는 것보다 더 효과적인 것은 그 칼이나 창을 만드는 사람을 없애는 것입니다. Thế nhưng mà đối với người Philippines thì họ nghĩ rằng thay vì đi cướp vũ khí gươm và giáo của người Israel thì thà rằng loại bỏ luôn thợ rèn của Israel là tốt hơn. 철공이 있으면 칼이나 창을 뺏겨도 다시 만들 수 있잖아요. Bởi vì nếu như vẫn còn những người thợ rèn như thế vậy thì dù đã cướp mất đi gươm và giáo chăng nữa thì họ vẫn có thể làm tiếp ra rèn ra gươm và giáo. 이스라엘 땅에 철공이 없으니까 이제 철 만드는 소리가 이스라엘에서 안 났을 겁니다. Bởi vì bây giờ ở Israel không còn những người thợ rèn nữa nên là không còn được nghe tiếng rèn nữa. 칼 만드는 소리가 그죠? Không còn nghe được cái tiếng rèn gươm nữa đúng không ạ? 칼을 만들려면 Để có thể rèn được gươm ạ 이 쇠를요 1300도 정도 되는 화로에 넣어야 된답니다. thì cái sắt người ta phải cho vào trong cái lửa đang cháy với cái nhiệt độ là 1300 độ ạ. 그리고 끄집어내서 무엇을 하죠? Rồi sau khi mà cho vào trong lửa xong rồi thì họ lấy ra rồi họ cho vào 끄집어내서 họ lấy ra đúng không ạ? 두드리잖아요. Xong rồi họ làm gì ạ? Họ lấy búa đập đúng không ạ? 탱탱탱 그죠? Chắc đúng không ạ? 그 다음에 어떻게 해요? Xong rồi sau đó là gì ạ? 물에 담급니다. Xong rồi họ cho vào nước đúng không ạ? 소리가 Thì nó 나겠죠. kêu xì như vậy. 그 다음에 Rồi sau đó 그걸 반복하다가 이제 칼날을 가는 거죠. cứ lặp đi lặp lại cái quá trình như thế vậy và tạo ra cái gươm sắc nhọn đúng không ạ? 슥싹슥싹 그죠? Mài nữa. 그런 과정을 통해서 날카로운 칼들이 만들어지는 겁니다.
Và trong cái quá trình như vậy thì tạo ra cái gươm sắc nhọn ạ. 근데 이스라엘 땅에 지금 철공이 없으니까요. Nhưng bây giờ ở Israel bây giờ không còn thợ rèn nữa ạ. 칼 만드는 소리가 더 이상 들리지 않았을 Nên là 거예요. không còn được nghe thấy tiếng rèn. 전쟁을 하는데 칼이 없다. Chiến tranh mà lại không có gươm ạ. 뭐 이길 수가 없는 것이죠. Đó là một cái chuyện bất khả kháng. 이길 수가 없어요. Vậy thì không thể nào mà chiến thắng được đúng không ạ? 이 내용을 통해서 우리 그리스도인들이 어떤 교훈을 받을 수 있을까요? Thông qua cái nội dung như thế này thì cơ đốc nhân chúng ta có thể rút ra bài học gì ạ? 여러분 이 세상에 나라가 몇 개가 있습니까? Thưa mọi người, trên thế giới này có bao nhiêu quốc gia ạ? 예, 한 200개 이상 있다고 합니다. 그죠? Người ta có nói rằng khoảng hơn 200 quốc gia đúng không ạ? 그건 이제 눈에 보이는 나라이고요. Đấy là những quốc gia chúng ta nhìn thấy được bằng mắt ạ. 진짜 중요한 눈에 보이지 않는 나라는 두 나라가 있습니다. Nhưng mà hai đất nước ạ, thực sự quan trọng mà chúng ta không nhìn thấy được ạ. 하나님의 나라 그리고 사단의 나라입니다. Đó chính là nước của Đức Chúa Trời và nước của Satan ạ. 이 세상의 임금은 바로 사단입니다. Và vua của đời này chính là Satan ạ. 요한복음 12장이요. Chúng ta mở sách Giăng đoạn 12 ạ. (31절) Đoạn 12 câu 32 ạ. Câu 31 ạ. 12장 31절 Giăng đoạn 12 câu 31 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 이제 Bây giờ 이 là lúc 세상의 thế gian 심판이 được phán xét 이르렀으니 và kẻ cai 이 trị thế 세상 gian này sẽ 임금이 bị 쫓겨나리라. cướp phế. 이 세상 임금이 마귀입니다. Kẻ cai trị thế gian này là ma quỷ ạ. 네. 원래 하나님께서는 이 우주 만물을 만드시고 아담에게 주셨습니다. Vốn dĩ là Đức Trời sáng tạo ra vũ trụ và muôn vật và đã giao cho Adam ạ. 근데 아담이 이 선악과 먹는 범죄를 저질렀죠. Nhưng mà Adam đã phạm tội là ăn trái cây biết điều thiện và điều ác đúng không ạ? 그래서 이 세상에 대한 그 통치권, 아담이 가지고 있던 통치권이 사단에게 넘어갔습니다. Thế là cái quyền được cai trị thế giới này đã được từ Adam mà đã chuyển sang cho ma quỷ ạ. 아담은 죄를 지어서 죄인이 됐고요. Bởi vì Adam phạm tội nên đã trở thành tội nhân ạ. 아담의 후손으로 태어난 모든 인류는 이제 죄인으로 살아갑니다. Thế là tất cả nhân loại sinh ra từ dòng dõi của Adam thì đều sống là tội nhân ạ. 그래서 사람은 태어날 때부터 사단의 종, 죄의 종으로 살아갑니다. Vậy nên con người từ lúc sinh ra thì đã sống làm nô lệ đầy tớ cho Satan. Cho 이 ma quỷ ạ. 세상은 사단 권세 아래 있는 거예요. Thế gian này nằm dưới quyền cai trị của Satan ạ. 자, 그러면 사단이 원하는 게 뭘까요? Vậy thì điều mà Satan mong muốn là gì ạ? 통치자들은 자기가 원하는 게 있습니다. Những kẻ cầm quyền ạ thì có điều mà họ muốn ạ. 어떤 통치자들은 정말 나라와 백성을 걱정하는 분들도 있고, Có những người cầm quyền thì lo lắng cho dân chúng và đất nước của mình ạ. 어떤 통치자들은 자기의 이익을 위해서 정치하는 사람도 있잖아요. Nhưng mà cũng có những người cầm quyền mà lại dựa trên cái quyền đó của mình để kiếm lợi ích cho bản thân đúng không ạ? 그러면 사단이 원하는 건 무엇일까요? Nếu vậy thì cái điều mà Satan mong muốn là gì ạ? 이 세상 것으로 사람들의 마음을 미혹하는 것입니다. Đó là nó dùng những cái thứ của thế gian này để mê hoặc lòng người ạ. 왜냐하면 Tại vì sao ạ? 하나님을 모르는 사람들이 이 은혜의 복음을 들어서 구원받지 못하도록요. Để khiến cho những người vẫn chưa tin, không được nghe về tin lành ân điển của Đức nhận được sự cứu rỗi ạ. 또 하나님을 믿는다고 하는 사람들도 이 예수님의 보혈을 깨닫지 못하도록 방해합니다. Rồi kể cả những người nói rằng tin vào Đức Trời đi nữa thì Satan nó cũng dùng những cái thứ của thế gian để cản trở những người ấy không nhận biết giao huyết báu của Đức Chúa Giêsu ạ. 이 사단의 운명은 지옥인데요. Số phận của Satan là địa ngục ạ. 결국 자기가 가게 될 지옥에 많은 사람들을 데리고 가는 게 사단의 목표입니다. Vậy nên mục tiêu của Satan là gì? Nó muốn có thể kéo được tối đa nhiều người nhất đi xuống địa ngục là nơi mà nó phải đi về. 하나님의 소원은 모든 사람이 구원받는 것입니다. Ước muốn của Đức Chúa Trời là mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi. 모든 사람이 진리를 아는 것입니다. Chúa mong muốn tất cả mọi người đều có thể nhận biết ra chân lý. 사단의 목표는요. Nhưng mục tiêu của Satan thì sao ạ? 모든 사람이 구원받지 못하는 것입니다. Đó là nó khiến cho tất cả con người không nhận được sự cứu rỗi. 모든 사람이 진리를 알지 못하는 것입니다. Nó khiến cho mục tiêu của nó là muốn khiến cho con người không thể nhận biết ra được chân lý. 그래서 마귀의 전략이 있죠. Vậy nên là có cái chiến lược của ma quỷ đúng không ạ? 세 가지입니다. 3 cái đấy ạ. 육체의 정욕을 부추기고요.
nó gắn ghép những cái dục vọng xác thịt cho loài người này. 안목의 적용으로 사람들의 마음을 빼앗고요. Rồi nó dùng cái ham muốn của mắt á, để cướp đi tấm lòng của con người. 이생의 자랑이라는 걸 통해서 이 땅에서 잘 먹고 잘 살게만 거기에만 마음이 매이게 하는 겁니다. Rồi nó thông qua cái sự kiêu ngạo về cuộc sống khiến cho con người chỉ bị cuốn vào những cái kiếm ăn kiếm sống á, ăn sung mặc sướng ở trên đời này ạ. 하나님께로 돌아오지 못하도록요. Để khiến cho con người không quay trở về với Đức Chúa Trời ạ. 육신의 정욕. Dục vọng của xác thịt. 내일이든 앞으로든 죽을 텐데 먹고 마셔 즐겨. Ôi, mai sẽ chết mà thôi hôm nay cứ ăn uống vui vẻ thoải mái đi. 인생 한 번뿐인데 즐겨야지. Cuộc đời chỉ có một lần mà phải tận hưởng đi chứ. 노세 젊어서 노세. Chơi còn trẻ thì cứ chơi đi. 늙어지면 못 노니까. Bởi vì là già rồi thì sẽ không thể chơi được ạ. 사단은요 우리 육신의 정욕을 부추깁니다. Satan ạ thì nó cứ kích động chúng ta như vậy. 그래서 우리가요 타락된 죄성을 따라 살게 하도록 합니다. Để nó khiến cho chúng ta sống bại hoại, sống theo cái sự bại hoại đó. 마치 그게 행복인 것처럼요. Và chúng ta trở nên coi những cái đó giống như là hạnh phúc vậy ạ. 여러분 죄는 영원하지 못합니다. Thì mọi người, tội lỗi thì không đời đời ạ. 죄는 언젠가는 하나님 앞에 다 드러납니다. Và tội lỗi này thì đến một thời điểm nào đó nó sẽ bị phơi bày ra hết trước mặt 하나님이 Đức Chúa 다 Trời. 드러내시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời sẽ phơi bày nó hết ra. 죄는요 반드시 그 대가를 치르게 돼 있어요. Tội lỗi thì nhất định sẽ phải trả giá. 죄의 즐거움도 결코 오래가는 게 아닙니다. Và cái niềm vui mà tội lỗi ban cho thì tuyệt đối nó cũng không có kéo dài lâu đâu ạ. 우리가 알잖아요. Chúng ta biết mà đúng không ạ? 죄의 끝에 무엇이 찾아옵니까? Ở cuối của tội lỗi thì có cái gì tìm đến ạ? 허무함과 고통입니다. Đó là cái sự chống trải và đau đớn đúng không ạ? 근데 마귀는 육신의 정욕을 부추겨서 우리가 죄 가운데 살도록 유혹합니다. Nhưng mà ma quỷ nó kích động cái dục vọng xác thịt của chúng ta để cám dỗ chúng ta bằng tội lỗi ạ. 그리고 전도서 11장 말씀처럼 마귀는요 우리가 눈에 보이는 대로 마음이 원하는 대로 쫓아 살도록 유혹합니다. Rồi giống như ở trong sách 전도서 truyền 11장에 đạo đoạn 11 đó, thì ma quỷ nó cũng khiến cho chúng ta đi theo những cái ham muốn của mắt ạ. 상대적으로 구원을 받고 주님 뜻대로 사는 게 지루하고 재미없게 느껴지도록 하는 것이죠. Tức là nó khiến cho chúng ta 그러니까 육신을 따라 살도록 유혹을 하는데 마귀는 ma quỷ thì nó cám dỗ chúng ta sống theo xác thịt ạ. 구원받고 말씀대로 사는 삶이 마치 지루하고 마치 재미없는 것처럼 보이게 하는 겁니다. Rồi nó khiến chúng ta nhìn thấy là cái đời sống sau khi nhận được sự cứu rỗi sẽ là một cái đời sống giống như là tẻ nhạt rồi nhàm chán ạ. 진짜 그렇습니까? Nhưng mà thực sự có phải như vậy không ạ? 우리 구원 받아보니까 알잖아요. Chúng ta nhận sự cứu rỗi rồi chúng ta biết mà đúng không ạ? 구원받고 하나님 뜻대로 사는 것보다 더 감사하고 행복한 일은 없습니다. Sau khi nhận được sự cứu rỗi thì không có cái điều nào mà cảm thấy hạnh phúc và cảm tạ hơn cái việc khi mà chúng ta sống theo ý muốn của Chúa. 세상이 주는 즐거운 평안, 그것보다 훨씬 좋은 기쁨과 행복이 있습니다. Có cái niềm vui lớn hơn rất nhiều so với cái niềm vui mà đời này ban cho. 주께서 내 마음에 두신 기쁨은 저희의 곡식과 새 포도주의 풍성할 때보다 더하니이다. Chúa ban niềm vui cho tôi hơn cả niềm vui của chúng khi có lúa mì và rượu nho dư dật ạ. 이 즐거움을 모르니까요. Bởi vì họ không biết cái niềm vui này. 사람들이 육신의 정욕을 쫓아 사는 겁니다. Thế là con người cứ sống đuổi theo những cái dục vọng của xác thịt. 그게 실은 방황하는 거예요. Sự thật thì đó là đang sống lang thang đấy ạ. 방황이에요. Lang thang đấy ạ. 진짜 즐거움을 모르니까요. Bởi vì không biết được niềm vui đích thực là gì ạ. 나름대로 즐거움을 찾아 떠나는 건데 Cứ rời xa đi, rời bỏ đi và tìm kiếm những cái niềm vui riêng cho mình ạ. 행복이 없죠. Thế thì không có hạnh phúc đúng không ạ? 주님 밖에서는요. Ở ngoài Chúa thì không có hạnh phúc ạ. 육신의 정욕에 이어서 또 다른 마귀의 전략은 안목의 적용입니다. Và ngoài cái dục vọng xác thịt ra thì cái mà ma quỷ nó sử dụng tiếp, cái chiến lược tiếp theo nữa của ma quỷ đó là ham muốn của mắt ạ. 눈에 보이는 것을 많이 소유하는 게 복이다라고 말하는 거예요. Ma quỷ nó thủ thỉ rằng là cái việc mà sở hữu được nhiều những cái thứ thấy được bằng mắt thì đó mới là hạnh phúc ạ. 진짜 그렇습니까? Mà thực sự có phải vậy không ạ? 아니죠. Không phải đúng không ạ? 구원을 받고 알게 된 게 있습니다. Sau khi nhận được sự cứu rỗi có điều chúng ta đã nhận biết ra. 믿음을 갖는 게 정말 행복한 거잖아요. Việc mà đem theo đức tin đó mới là điều hạnh phúc nhất đúng không ạ? 천국이 보이진 않지만 Cho dù chúng ta không nhìn thấy thiên đàng, 내가 그 천국에 가게 됐다는 게 너무나 큰 행복이잖아요.
Nhưng mà chúng ta với cái việc là chúng ta thực sự sẽ được vào thiên đàng ấy, đó là một điều rất là hạnh phúc, đúng không ạ? 내가 하나님의 자녀로 이 땅에 살아가는 게 행복입니다. Việc mình được sống ở trên đất này với cái thân phận là con cái của Đức Chúa Trời, đó là một điều thực sự hạnh phúc. 또 하나님이 준비해 주신 그 영원한 상급을 받는 게 진정한 행복입니다. Và việc mà chúng ta sẽ nhận được cái phần thưởng đời đời do Đức Chúa Trời ban tặng đó, đó là cái điều thực sự hạnh phúc ạ. 보이지는 않지만요, 지금은. Mặc dù bây giờ thì không nhìn thấy được ạ. 마귀는 Nhưng ma quỷ thì sao? 눈에 보이는 게 전부인 것처럼 우리를 속입니다. Nó lừa dối chúng ta rằng những cái thứ thấy được bằng mắt mới là tất cả. 그다음에 이생의 자랑이죠. Rồi tiếp theo đó là sự kiêu ngạo về đời này, đúng không ạ? 마귀가 뭐라고 합니까? Ma quỷ thì nói gì ạ? 이 땅에서 잘 먹고 잘 사는 게 최고야. Ăn sung mặc sướng ở trên đời này là tốt nhất rồi. 죽음 이후에 천국과 지옥에 대해서 관심을 못 갖게 하는 겁니다. Nó khiến cho loài người chúng ta không có mối quan tâm đến thiên đàng và địa ngục sau khi chết ạ. 마귀 진짜 악랄하죠. Thực sự rất là ác độc, đúng không ạ? 그는 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑으로 사람들의 마음을 미혹합니다. Satan, kẻ đó đang mê hoặc của loài người bằng cái dục vọng xác thịt, ham muốn của mắt và sự kiêu ngạo đời này ạ. 그래서 하나님의 은혜의 복음 듣지 못하도록요. Rồi khiến cho con người không thể nghe thấy tin lành ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 이 세상의 왕은 지금은 마귀입니다. Kẻ cai trị của đời này hiện bây giờ chính là ma quỷ ạ. 요한 1서 Chúng ta mở sách Răng Nhất, 5장입니다. đoạn 5 ạ. (19절) Răng Nhất đoạn 5 câu 19 ạ. 요한 1서 5장 19절 Sách Răng Nhất đoạn 5 câu 19 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 또 아는 것은 우리는 하나님께 속하고 온 세상은 악한 자 안에 처한 것이며 여기 악한 자가 마귀입니다. Ma quỷ ạ. Ở đây có nói là ma quỷ ạ. 아, 베트남 말로는 마귀라고 돼 있네요. Tiếng Việt thì đã nói luôn là ma quỷ ạ. 네. 우리가 알죠. Chúng ta thì biết, đúng không ạ? 우리 구원받은 그리스도인들도 과거에는 이 마귀에 처하던 사람이었습니다. 마귀 소속이었습니다. Những cơ đốc nhân chúng ta trước khi nhận được sự cứu rỗi, chúng ta cũng là những người ở dưới quyền ma quỷ, thuộc về ma quỷ ạ. 그런데 우리가 놀랍게도 하나님께 속한 사람이 된 거예요. Nhưng mà điều đáng kinh ngạc đó là bây giờ chúng ta đã trở thành người thuộc về Đức Chúa Trời ạ. 어떻게요? Bằng cách nào ạ? 하나님 덕분에요. Nhờ Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 예수님 덕분에요. Nhờ Đức Chúa Giêsu ạ. 하나님께서 예수님을 이 땅에 보내주셨습니다. Đức Chúa Trời đã sai Đức Chúa Giêsu đến trên thế giới này ạ. 예수님께서 우리 대신에 십자가에 못 박히셨죠. Và Đức Chúa Giêsu thì đã thay chúng ta chịu đóng đinh ở trên thập tự giá, đúng không ạ? 내 모든 죄값을 그 피로 다 씻어주시고요. Và Chúa đã dùng chính huyết của Ngài đã tuôn ra để tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta. 우리를 마귀 그 권세에서 해방시켜 주신 겁니다. Và thông qua đó Ngài đã giải phóng chúng ta ra khỏi cái quyền thế của Satan ạ. 정말 감사하죠. Thực sự rất là cảm tạ, đúng không ạ? 골로새서 1장도 Chúng ta 찾아보겠습니다. mở sách Cô-lô-sê đoạn 1 ạ. 13절에요. Cô-lô-sê đoạn 1 câu 13. 골로새서 1장 13절. Sách Cô-lô-sê đoạn 1 câu 13. 신약 성경 324페이지 정도 됩니다. Ở cuối sách ạ, gần Tân Ước ở cuối sách ạ. 13절 같이 읽어볼까요? Đoạn 1 câu 13 chúng ta cùng đọc với nhau. 그가 우리를 흑암의 권세에서 건져내사 그의 사랑의 아들의 나라로 옮기셨으니 예, 그가 Ngài ạ, 하나님께서 Đức Chúa Trời 우리 ấy, 예수님께서 và 우리를 흑암의 권세에서 건져내 주셨어요. Đức Chúa Giêsu Ngài đã giải thoát chúng ta ra khỏi quyền lực của bóng tối ạ. 사단 마귀 권세에서요. Tức là quyền lực của Satan, 죄의 quỷ ấy, 권세에서요. khỏi quyền lực của địa ngục ạ. 예수님께서 십자가에서 죄값을 다 치르심으로요. Qua việc Đức Chúa Giêsu đã tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta ở trên thập tự giá. 그게 14절이죠. Đấy là nằm ở trong câu 14, đúng không ạ? 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 그 아들 안에서 우리가 구속 곧 죄의 사함을 얻었도다. 예. 예수님께서 우리 대신 십자가에서 심판과 저주를 다 받으셨습니다. Vâng, Đức Chúa Giêsu Ngài đã thay chúng ta chịu mọi cái sự phán xét và hình phạt ở trên thập tự giá về tội lỗi của chúng ta rồi ạ. 그래서 이제 우리를 하나님의 백성으로 만들어 주신 거예요. Vậy nên là qua đó thì Chúa đã làm chúng ta trở thành dân chúng của Đức Chúa Trời. 그러니까 구원받은 사람은 이제 하나님의 자녀인 동시에 하나님의 백성입니다.
Người đã nhận được sự cứu rỗi thì sau khi nhận được sự cứu rỗi vừa trở thành con cái của Đức Trời và đồng thời cũng trở thành dân chúng của Đức Chúa Trời. 베드로전서 2장이에요. Chúng ta mở sách 찾겠습니다. Phi-rơ nhất đoạn 2. 베드로전서 2장 Phi-rơ nhất đoạn 2. 10절입니다. Phi-rơ nhất đoạn 2 câu 10. 전반부를 보시면요. Chúng ta nhìn ở phần đầu ấy ạ. 너희가 전에는 백성이 아니더니 이제는 하나님의 백성이요. Trước kia anh em không phải là một dân nhưng bây giờ là dân Đức Chúa Trời ạ. 예, 이 나라는 지금 이 세상 주도하는 두 나라가 있는 거예요. 하나님 나라, 사단의 나라. Ở trên thế gian này hiện bây giờ có hai cái thế giới mà chúng ta đang không nhìn thấy được. Thứ nhất đó là đất nước của Đức Chúa Trời và thứ hai đó là đất nước của Satan ạ. 그러니까 예수님의 보혈로 구원받은 사람이 이제 하나님의 나라, 하나님의 백성으로 들어온 겁니다. Những ai mà đã nhận được sự cứu rỗi bởi huyết báu của Đức Chúa Giêsu thì được đi vào đất nước của Đức Chúa Trời, thành dân của Đức Chúa Trời. 그런데 여기 9절에 보시면요. Chúng ta nhìn vào trong câu 9 ấy ạ. 오직 너희는 택하신 족속이요 왕 같은 제사장들이요 거룩한 나라요 그의 소유된 백성이니. Nhưng anh em là dòng giống được tuyển chọn, là chức tế lễ hoàng gia, là dân tộc thánh, là dân thuộc riêng với Đức Chúa Trời. Để anh em 자, 너희는 구원받은 너희는 소유된 백성이다. 백성이라는 말은 이해가 되잖아요. Anh em, những người đã nhận được sự cứu rỗi là dòng giống được tuyển chọn. 근데 그 앞에 거룩한 나라라고 했습니다. Và ở phía sau còn nói là dân tộc thánh ạ. 우리 구원받은 그리스도인 한 명 한 명이 거룩한 나라라고 하셨습니다. Tức là Chúa có nói rằng từng người đã nhận được sự cứu rỗi như chúng ta là một dân tộc thánh. 무슨 의미일까요? Lời đó có nghĩa là gì ạ? 왜 우리가 나라일까요? Tại sao chúng ta lại một người mà lại thành dân tộc vậy ạ? Thành đất nước như vậy ạ? 나라에는 통치자가 있습니다. Ở trong một dân tộc hay là một đất nước thì có người cai trị, đúng không ạ? 그렇죠. Đúng không ạ? 구원받은 그리스도인들은 하나님의 통치를 받는 사람들이에요. Những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi là những người được cai trị dưới tay Chúa ạ. 하나님을 왕으로 섬기는 사람들이에요. Là những người mà phục vụ Chúa là như làm vua. 이 교회를요, 머리와 몸의 관계로 설명을 해주시는데, Chúa thì có miêu tả cái mối quan hệ giữa Chúa và hội thánh giống như là Chúa là đầu và hội thánh là thân ạ. 예수님이 몸된 교회의 머리, 교회 우리는 그분의 몸이라 그랬습니다. Chúa có nói rằng Đức Chúa Giêsu là đầu của hội thánh, còn chúng ta là hội thánh là thân thể của Chúa ạ. 왜냐하면 몸은 머리의 지시에 따라 움직이거든요. Bởi vì sao? Bởi vì thân thể thì sẽ làm theo cái chỉ thị của đầu, đúng không ạ? 제가 왜 이렇게 성경을 들었냐면 Tại sao lại thầy đang đỡ cái quyển sách Kinh Thánh lên như 제 thế này? 머리가 그렇게 지시를 한 겁니다. Bởi vì đầu của thầy thì đang chỉ thị như vậy ạ. 그러니까 손이 그렇게 지시에 따른 것이죠. Vậy nên là cái tay nó làm theo đúng như chỉ thị đó, đúng không ạ? 머리가 지시했는데 몸이 안 따른다 병인 거예요. Nếu như mà đầu chỉ thị như nào mà tay cơ thể không có làm theo như thế vậy thì bị mắc bệnh đấy ạ. 이 세상에서 예수님을 머리로 붙드는 사람들이 누굽니까? Ở trên thế gian này, ai là những người mà gắn vào đầu là Đức Chúa Giêsu ạ? 교회입니다. Đó là hội thánh 이 ạ. 세상에서 주님 말씀에 순종하려고 하는 사람들이 누굽니까? Ở trên thế gian này, ai là những người cố gắng để vâng phục lời của Chúa ạ? 교회입니다. Đó là hội thánh ạ. 이 세상에서 주님을 주인으로 섬기는 사람들이 누굽니까? Ở trên thế gian này, ai là những người phục vụ Chúa như là chủ của mình ạ? 교회입니다. Đó là hội thánh ạ. 그러니까 왕이신 하나님의 통치를 받는 사람들이 교회인 거예요. Tức là những người mà coi Chúa như là người cai trị của mình, như vậy đó chính là hội thánh ạ. 그런 의미에서 우리 그리스도인 각자는 Vậy nên, 거룩한 나라입니다. vậy nên với cái ý nghĩa đó thì từng cơ đốc nhân chúng ta được gọi là dân tộc thánh đấy ạ. 거룩하신 분의 통치를 받고 있거든요. Bởi vì chúng ta đang nhận được sự tể trị của Đức Chúa Trời thánh khiết ạ. 우리 주님은 우리 삶을 더 거룩하게 인도해 가십니다. Chúa của chúng ta thì dẫn dắt cái đời sống của chúng ta trở nên thánh khiết hơn ạ. 그러니까 지금 하나님의 나라와 이 사단의 나라가 전쟁 이렇게 있는 거예요, 이 땅에. Vậy nên là ở trên thế gian này thì đang có hai đất nước chiến tranh với nhau, đó là đất nước của Đức Trời và đất nước của Satan ạ. 근데 이 두 나라는 협력 관계예요, 적대 관계예요. Nhưng mà hai đất nước này là hai đất nước liên minh lại với nhau hay là hai đất nước đang là đối đầu với nhau ạ? 원수 관계예요. Kẻ thù với nhau, đúng không ạ? Đối đầu với nhau. 전쟁 중이에요. Đang trong cuộc chiến đấy ạ. 마귀는 한 사람이라도 더 지옥에 끌고 가려고 하고 있고요. Ma quỷ thì đang cố gắng để có thể kéo thêm dù chỉ là một người nữa xuống địa ngục ạ. 하나님의 나라 사람들은 Có những người thuộc về nước của Đức Chúa Trời thì sao ạ? 한 영혼이라도 더
천국으로 데려가려고 지금 노력하고 thì 있습니다. cũng đang cố gắng nỗ lực để có thể dẫn dắt thêm một người nữa được đi vào vương quốc của đời trời ạ. 복음을 통해서요. Thông qua tin lành. 전쟁 중이에요. Thế nên là đang trong cuộc chiến tranh đấy ạ. 여기 아까 베드로전서 2장에 Nãy 9절에 trong sách 보시면 Phi-rơ 뒷부분에 nhất đoạn 2 câu 9 ở cuối câu 9 ấy ạ. 이는 너희를 어두운 데서 불러내어 그의 기이한 빛에 들어가게 하신 자의 아름다운 덕을 선전하게 하려 하심이라. Để anh em giao truyền công đức vĩ đại của đấng đã gọi anh em ra khỏi nơi tối tăm đưa vào vùng ánh sáng diệu kỳ của Ngài. 우리를 그 어두운 데서 흑암의 권세, 사단의 권세에서 불러내신 것은요. Việc mà Chúa đã gọi chúng ta ra khỏi nơi tối tăm, bóng tối, quyền lực của ma quỷ là gì ạ? 그래서 그의 기이한 빛, 천국, 하나님의 뜻, 하나님의 사랑, 그 하나님 안으로 들어가게 하신 자, 그 목적이 아름다운 덕을 선전하게 하려 하심이라. 복음을 전하게, 그 하나님의 사랑, 그 뜻을 전하게 하려 하심이라. Để làm gì? Để đưa chúng ta vào vùng ánh sáng diệu kỳ của Ngài và làm điều gì ạ? Làm dân thuộc riêng của đời trời và giao truyền công đức vĩ đại của đấng thánh khiết ấy. 그러니까 우리 그리스도인들은 군사인 거예요. Vậy đây cơ đốc nhân chúng ta là những người lính ạ. 그리스도의 군사인 겁니다. Chúng ta là người lính của đấng Christ ạ. 그래서 우리는 복음을 전해서요. Vậy nên là chúng ta truyền giao tin lành, 영혼을 구해서 cứu rỗi linh hồn ạ. 이 땅에 이 하나님의 나라를 더 확장시키고 있는 겁니다. Và đang mở rộng đất nước của đời trời ở trên đất này rộng hơn ạ. 구원받은 사람이 많아지는 게 하나님의 나라가 이 땅에서 확장되는 거예요. Việc mà có thêm nhiều người hơn nữa nhận được sự cứu rỗi đó có nghĩa là vương quốc của đời trời được mở rộng ở trên đất này ạ. 자, 근데 오늘 본문에 블레셋과 이스라엘이 나왔잖아요. Ở trong cái phân đoạn kinh thánh gốc ngày hôm nay thì có xuất hiện quân Philippines với Israel đúng không ạ? 블레셋은 마귀의 그림자입니다. Philippines là hình bóng của ma quỷ ạ. 그 블레셋이 이스라엘의 철공을 데려가서 전투력을 약화시킨 것처럼요. Giống như việc người Philippines đã bắt ép giải những người thợ rèn của Israel về để họ không thể rèn được nữa. 지금도 사단 마귀는 우리 그리스도인들의 전투력을 무력화시키려고 합니다. Thì ngay bây giờ cũng như vậy ạ, ma quỷ nó đang tước bỏ, khiến cho những cái vũ khí của cơ đốc nhân chúng ta trở nên vô hiệu hóa. 아예 영적 전투조차 할 수 없는 무기력한 존재로 만드는 거예요. Tức nó làm cho cơ đốc nhân của chúng ta trở thành những người bất lực ạ, không thể nào mà có sức để mà tham gia cuộc chiến ạ. 그 중에 하나가 바로 스마트폰입니다. Và một trong những cái nó sử dụng ở đây đó chính là điện thoại thông minh ạ. 스마트폰은요. Điện thoại thông minh ấy ạ, 그리스도인들이 그리스도의 군사답지 못한 사람으로 만들어 버립니다. nó làm cho cơ đốc nhân trở thành những người không ra dáng một cơ đốc nhân ạ. 물론 스마트폰의 유익이 많습니다. Tuy nhiên thì cũng có nhiều lợi ích mà điện thoại thông minh đem lại ạ. 지도도 볼 수 있고요. Chúng ta cũng có thể xem bản đồ trên 차도 đó. 부를 수 있고요. Chúng ta cũng có thể đặt xe được. 은행 업무도 볼 수 있고요. Hoặc là chúng ta cũng có thể chuyển khoản. 또 이 스마트폰으로 SNS 많이 하시는데 Và chúng ta cũng dùng các trang mạng xã hội nhiều thông qua điện thoại ạ. 이 베트남은 포털 사이트가 없기 때문에 페이스북이 그런 역할을 합니다. Bởi vì ở Việt Nam thì chơi Facebook. 한국의 네이버와 같은 그런 포털 사이트가 없기 때문에 Bởi vì ở Việt Nam thì không có những cái trang đăng nhập giống như kiểu là Naver của bên Hàn ấy ạ. 페이스북을 통해서 소식을 듣고 Thế nên là thông qua Facebook ấy, thì để xem tin tức. 물건을 사고 팔기도 하잖아요. Đôi khi thì cũng mua đồ đạc các thứ ở đó đúng không ạ? 근데 이 스마트폰이 유익하게만 하면 좋은데요. Nhưng mà nếu như mà điện thoại này nó chỉ đem lại những cái lợi ích như vậy thôi thì tốt ạ. 정말 위험합니다. Nhưng mà nó thực sự rất nguy hiểm ạ. 너무 위험해요. Nó rất là nguy hiểm ạ. 같이 생각해 봅시다. Chúng ta nghĩ mà xem ạ. 여러분, 이 스마트폰은 그리스도인들이 말씀을 듣지 못하는 사람으로 만듭니다. Thưa mọi người, điện thoại thông minh nó khiến cho cơ đốc nhân trở thành một người không nghe được lời của Chúa nữa ạ. 여러분, 우리가 말씀이 없었다면 어떻게 구원받을 수 있었을까요? Thưa mọi người, nếu như không có lời của Chúa thì làm sao chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ? 말씀이 없다면 우리가 어떻게 신앙생활할 수 있을까요? Và nếu như không có lời của Chúa thì làm sao chúng ta thực hiện đời sống đức tin được ạ? 말씀이 없었다면 우리 하나님 사랑 알 수 없었습니다. Nếu như không có lời của Chúa thì có lẽ chúng ta cũng đã không biết đến tình yêu thương của Đức 하나님의 Trời. 계획도 몰랐을 것이고요. Chắc là chúng ta cũng không biết được kế hoạch của đời trời là gì. 우리가 구원받고 어떻게 살아야 할지도 몰랐을 거예요. Rồi có lẽ chúng ta cũng không biết là sau khi nhận được sự cứu rỗi thì cần phải sống như thế nào. 그래서 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다 하셨습니다. Vậy nên Chúa mới nói rằng hỡi những ai có tai hãy nghe lời Thánh Linh phán với các hội thánh ạ.
우리가 이렇게 모이는 이유 중에 가장 큰 이유가 말씀을 배우는 것이거든요. Một trong những cái lý do mà chúng ta nhóm họp lại như thế này lớn nhất, lý do lớn nhất đó là để học lời của Chúa. 이 말씀의 중요성을 모르시는 분들이 이제 습관적으로 늦게 오시거나 말씀 시간에 주무시죠. Những ai mà không biết được cái tính quan trọng của lời của Chúa như này thì nhiều khi cũng đến muộn hay là nghe thì cũng không tập trung ạ. 예, 물론 일이 있어서 늦을 수 있습니다. Hiển nhiên thì có việc thì cũng có thể đến muộn ạ. 피곤해서 졸 수도 있습니다. Hoặc là có thể là bởi vì mệt nên là buồn ngủ ạ. 근데 정말 심각한 것은요. Nhưng mà điều thực sự nghiêm trọng ở đây là gì ạ? 말씀 시간에 스마트폰을 붙들고 있는 분들이 계십니다. Đó là có những người trong cái thời gian lời của Chúa được ra giảng như vậy mà vẫn cầm cái điện thoại trên tay ạ. 말씀 듣는데 집중 못 하시는 거예요. Không tập trung vào nghe lời của Chúa được ạ. 더 심각한 Và 것은요. điều quan trọng hơn là gì ạ? 그 심각성조차 모르시는 겁니다. Điều quan trọng hơn đó là thậm chí còn không biết được cái tính nghiêm trọng của mình ạ. 제가 어떤 교회에서 이렇게 말씀을 전하는데 Có một lần thì thầy giao giảng lời của Chúa ở một hội thánh nọ ạ. 한 자매님이요 스마트폰 보면서 키득키득 웃고 계시는 거예요. Thì có một người chị em ạ, trong cái thời gian giảng như thế vậy lại xem điện thoại rồi cười khì khì ạ. 아 제가 너무 슬펐습니다. Rồi thầy thì cảm thấy rất buồn ạ. 왜냐하면 제가 알기로 그분은 신앙생활 열심히 하는 Bởi vì 분이었거든요. như thầy biết thì người chị em đó là một người chị em thực hiện đời sống đức tin tốt ạ. 근데 지금 그 말씀에 대한 그분의 태도가 무너진 것이잖아요. Nhưng mà bây giờ thì hình ảnh người chị em ấy là cái thái độ đối với lời của Chúa đang bị sụp đổ rồi ạ. 하나님에 대한 태도가 무너진 거잖아요. Thái độ đối với Đức Chúa Trời cũng đã bị sụp đổ rồi ạ. 그렇게 된다니까요. Trở nên như vậy đấy ạ. 또 이 스마트폰은 그리스도인이 말씀을 읽지 못하고 묵상하지 못한 사람으로 만들어 버립니다. Rồi điện thoại thông minh này nó cũng khiến cho cơ đốc nhân trở thành một người không đọc lời của Chúa nữa và trở nên không suy ngẫm được lời của Chúa. 여러분 영상은 그냥 수동적인 반응만 보이면 됩니다. 그냥 이렇게 생각 없이 보면 돼요. Thưa mọi người, những cái video ấy ạ, thì mình cứ chỉ xem nó một cách thụ động và không cần phải suy nghĩ gì cả. 글은 Nhưng mà chữ thì sao ạ? 적극적인 반응이 필요합니다. Thì cần cái phản ứng chủ động tích cực của mình ạ. 읽어야 되고 생각해야 합니다. Mình cần phải đọc và mình phải suy nghĩ ạ. 근데 영상 보는데 익숙해지면요. Nhưng mà khi mình đã quen với cái việc xem video rồi 글 읽는 게 어려워져요. thì mình sẽ cái việc đọc chữ của mình trở nên khó khăn ạ. 말씀을 안 읽는 게 아니라 진짜 못 읽는 시대가 올 수도 있습니다. Không phải là không đọc lời của Chúa nữa mà thực sự sẽ trở thành một cái đời sống mà không thể đọc được lời của Chúa nữa. 네. 읽어도 뭐 집중도 안 되고 Thế dù có đọc chăng nữa thì cũng không tập trung ạ, 묵상도 안 되는 cũng 것이죠. không suy ngẫm được ạ. 그리스도인들은 묵상할 때 힘이 있는데요. Mà cơ đốc nhân thì phải suy ngẫm lời của Chúa thì mới có được sức ạ. 우리가 묵상을 통해서 묵상을 통해서 힘을 살아가는데 Chúng ta thì đón nhận được cái sức lực qua việc suy ngẫm lời của Chúa mà sống như thế. 그게 안 되면 영혼에 힘이 없는 겁니다. Nhưng mà nếu như không có điều đó như vậy thì linh hồn sẽ không có sức lực ạ. 여러분 하나님께서 홍해를 통과한 이스라엘 백성들에게 광야에서 만나를 주셨어요. Thưa mọi người, sau khi dân Israel đi qua biển đỏ và ở trong hoang mạc thì Đức Chúa Trời đã ban mana cho họ. 이 만나는 아침에 일어나서 일찍 나가서 거둬야 합니다. Mana Chúa ban xuống vào sáng sớm, vậy nên là Israel phải dậy sớm đi ra bên ngoài doanh trại và nhặt đem về ạ. 해가 뜨면 사라지거든요. Bởi vì nếu như khi mặt trời mọc lên thì nó sẽ biến mất ạ. 근데 만나는 과일처럼 따서 그냥 먹는 게 아니고요. Nhưng mà mana không phải là giống như hoa quả chỉ cần hái ăn là được ạ. 가공을 해야 돼요. Mà cái mana này phải gia công ạ. 요리를 해야 돼요. Tức là gì? Tức là phải nấu thì mới ăn được ạ. 맷돌로 갈고 Phải xay nó bằng cối này, 절구로 찍고 rồi giã nó bằng chày ạ, 그래서 요리해서 먹습니다. rồi nấu lên và ăn ạ. 근데 이스라엘 백성들은 그 광야에 만나가 있었기 때문에 살 수 있었어요. Nhưng mà bởi vì dân Israel kia ở trong hoang mạc có mana nên họ đã mới có thể sống sót được như thế. 만나 안 먹는 사람들 어떻게 됐습니까? Nhưng ai mà không ăn mana thì đã ra sao ạ? 힘이 없잖아요. Thì không có sức đúng không ạ? 그러니까 자꾸 이동 중에 이스라엘 사람들은 이제 진을 접었다가 펼쳤다가 구름기둥 불기둥 따라 이동했으니까 이동 중에 자꾸 처지는 거예요. 힘이 없으니까. Bởi vì dân Israel thì luôn là di chuyển ạ. Vậy nên là khi mà di chuyển thì họ phải cắm trại rồi nhổ trại và đem trại và đi như thế vậy, cứ liên tục lặp đi lặp lại như vậy, nên là nếu như mà không ăn và không có sức thì sẽ bị đuối sức và thụt lùi ở đằng sau ạ. 그러다가 이스라엘 뒤에 있는 아말렉 족속에게 붙잡혀 죽습니다. Rồi sau đó những người bị thụt lùi lại ở đằng sau thì bị quân Amalek bắt và giết chết ạ. 아말렉은 우리 육체를 상징해요. Amalek là tượng trưng cho xác thịt của chúng ta. 우리가 말씀이라는 양식을 게을리 먹으면요. Nếu như chúng ta lười biếng trong việc không ăn lời của Chúa 영혼에 힘이 없으니까요. thì linh hồn của chúng ta không còn sức nữa ạ. 육신의 소욕대로만 살게 됩니다. Vậy thì chúng ta sẽ trở nên chỉ sống đuổi theo những cái mưu cầu của xác thịt mà thôi ạ. 그리스도인다운 향기가 나지 않는 것이죠. Và sẽ không có bày tỏ ra được hương thơm của
Đấng Christ, đúng không ạ? 여러분 마늘을 이렇게 씹어 먹으면 입에서 마늘 냄새가 납니다. Thưa mọi người, nếu như mà ăn tỏi á, thì ở miệng sẽ hơi mùi tỏi ạ. 그냥 삼키면 덜 날 것 같아요. 제가 해보진 않았지만. Nếu mà chỉ có nuốt tỏi luôn và nuốt không nhai á, thì chắc là sẽ không có ra mùi tỏi đâu ạ. Thầy thì chưa thử như vậy ạ. 많이 씹을수록 입에서 마늘 냄새가 많이 날 겁니다. Nhưng mà nếu như mà càng nhai nhiều bao nhiêu thì ở miệng sẽ càng ra mùi tỏi bấy nhiêu ạ. 말씀이 그래요. Và lời của Chúa cũng giống như vậy ạ. 말씀을 많이 묵상할수록 Khi mà chúng ta càng suy ngẫm lời của Chúa bao nhiêu ạ, 그리스도인다운 말이 나오고 thì chúng ta cũng sẽ nói ra những cái lời ra dáng là một cơ đốc nhân. 그리스도인다운 향기가 나오는 Rồi 겁니다. chúng ta cũng sẽ tỏa ra những cái hương thơm ra dáng là một cơ đốc nhân ạ. 그리고 육신이라는 대적도 이길 수 있는 거예요. Rồi chúng ta cũng có sức để có thể chiến thắng được kẻ thù của mình là xác thịt này ạ. 그러니까 말씀을 읽지 않으면요. Nhưng mà nếu như chúng ta không đọc kinh thánh ạ, 늘 육신에 지고 세상에 지니까요. thì chúng ta luôn bị thua xác thịt rồi luôn thua thế gian này ạ. 패배감과 죄책감만 남는 겁니다. Thì chỉ còn lại những cái nỗi là bị bại trận rồi cái tấm lòng tự trách bản thân ạ. 그 마귀가 노리는 것이죠. Và đấy chính 마귀가 노리는 거예요. và đấy là nằm trong cái là trở thành món đồ chơi của ma quỷ đấy ạ. 그리고 마귀는 우리 그리스도인들이 기도하지 못하는 사람이 되도록 또 스마트폰으로 방해합니다. Rồi ma quỷ nó cũng dùng cái điện thoại thông minh đó để cản trở cơ đốc nhân chúng ta không cầu nguyện ạ. 우리 올해 표대 말씀 있잖아요. Năm nay chúng ta có câu kinh thánh mục tiêu, đúng không ạ? 만물의 마지막에 가까웠으니 Sự cuối cùng của muôn vật đã gần ạ. 그러므로 너희는 정신을 차리고 근신하여 뭐 하라고요? Vậy anh em hãy tỉnh táo, tiết độ để làm gì ạ? 기도하라. Cầu nguyện, đúng không ạ? 혹시 스마트폰 이렇게 붙들고 보다가 잠들어 보신 적 있으실까요? Không biết là có anh chị em chúng ta đã có bao giờ mà trước khi đi ngủ mình xem điện thoại xong đến lúc mà đang xem điện thoại mà ngủ quên mất tiêu không ạ? 네, 그때 기도하고 주무셨습니까? Lúc đấy thì mọi người có cầu nguyện rồi đi ngủ không ạ? 스마트폰은 우리가 기도하려는 마음도 시간도 다 빼앗아갑니다. Điện thoại nó cũng cướp mất đi cả tấm lòng và thời gian để chúng ta cầu nguyện đấy ạ. 그때 그렇게 주무셨을 때 기분은 어떠셨습니까? Và lúc đấy mà chúng ta xem điện thoại rồi ngủ quên như vậy thì tâm trạng của chúng ta thế nào ạ? 그날 아침 기분은 어떠셨습니까? Tâm trạng vào buổi sáng khi thức dậy thế như thế nào ạ? 스마트폰을 왜 붙들고 있으면 기도가 안 되는 것이죠. Càng xem điện thoại lâu bao nhiêu thì càng không cầu nguyện được bấy nhiêu ạ. 하나님과 소통이 안 되는 것입니다. Và không có tương giao được với Chúa ạ. 소통이 없으면 외로워지죠. Không có tương giao với Chúa thì trở nên cô đơn, đúng không ạ? 부부간에도요, 대화가 사라지면 서로 외로워집니다. Giữa vợ chồng với nhau vậy, nếu như không có nói chuyện với nhau ạ, thì sẽ cảm thấy đau đớn, đau khổ ạ. 하물며 그리스도인이요. Huống chi là cơ đốc nhân ạ. 이 기쁨의 근원 되시는 하나님과 소통이 사라지는데 기쁠 수 있을까요? Cái mối tương giao nói chuyện với Đức Trời là đấng cội nguồn của niềm vui như vậy bị biến mất rồi thì liệu rằng có vui được nữa không ạ? 스마트폰은 그리스도인들이 기도하지 못하는 사람으로 만들어갑니다. Điện thoại nó làm cho cơ đốc nhân trở thành một người không cầu nguyện nữa ạ. 그리고 또 스마트폰은요, 우리 그리스도인들이 외식하는 사람으로 또 만들어갑니다. Và điện thoại nó cũng khiến cho cơ đốc nhân trở thành những người đạo đức giả. SNS에 사람들이 글이나 사진을 올리잖아요. Thường thì con người ta hay đăng những cái bài viết hay là ảnh của mình lên trên các trang mạng xã hội, đúng không ạ? 그거 하나님 보시라고 올리는 거예요? 사람들 보라고 올리는 거예요? Đăng lên như vậy là để cho Đức Chúa Trời xem hay là để cho những người khác xem à? 사람들 보라고 올리는 겁니다. Đăng lên để cho người khác xem, đúng không ạ? 그러니까 올리고 나서 사람들의 반응을 살피죠. Vậy nên là sau khi mà đăng lên rồi thì chờ cái phản ứng của người khác, đúng không ạ? 댓글을 확인하고 Rồi cũng xem cả bình luận nữa. 하트가 몇 개 찍었는지 확인하고. Rồi cũng kiểm tra xem là bao nhiêu người bấm thả tim cho mình ạ. 자, 근데 SNS 사진 올릴 때 그냥 올립니까? 수정해서 올립니까? Rồi thường thì khi mà đăng ảnh trên các trang mạng xã hội như thế vậy thì là chỉ chụp cái rồi đăng lên luôn hay là phải chỉnh sửa rồi mới đăng lên à? 죄송합니다. 수정해서 올리신 분들이 있을 텐데 Thầy xin 수정해서 lỗi. 올리잖아요. Thầy xin lỗi, ở đây thì cũng có những người mà sửa xong mới đăng lên, đúng không ạ? Mình sửa mình mới đăng lên, đúng không ạ? 사람에게 보이려고 해요? 하나님께 보이려고 해요? Làm như thế vậy là để cho Đức Trời thấy hay là để cho người khác thấy ạ? 사람에게 보이려고 합니다. Để cho người khác thấy ạ. 여기에 익숙해지면요. Và khi mình đã trở nên quen với việc đó ạ, 신앙도 사람에게 보이려는 신앙으로 변질돼 갑니다. thì cái đời sống đức tin của mình cũng sẽ biến chất ra thành cái đời sống đức tin chỉ thực hiện để cho người khác thấy ạ. 난 내가 잘한 거는 이야기하면서 Những cái gì mà mình làm giỏi ạ, thì mình cứ khoe ra. 하나님 앞에 잘못된 것들은 전혀 얘기하지 않고요. Rồi những cái gì mà mình mắc lỗi lầm trước mặt Đức Trời thì không có nói ra. 그 외식이잖아요. Đấy là đạo đức giả, đúng không ạ? 잘못된 건 고치지도 않고. Những cái lỗi lầm của mình thì không có sửa đổi đi ạ. 마태복음 6장에 예수님께서 말씀하시기를 사람에게 보이려고 하지 말라고 하셨습니다. Trong sách Matthew đoạn 6 thì Đức Chúa Giêsu có nói rằng đừng làm để cho người
đừng cố làm cho người khác thấy ạ. SNS에 익숙해지면 SNS 신앙생활을 하게 되는 거예요. Khi mà chúng ta đã có cái thói quen xem các trang mạng xã hội như thế vậy rồi ạ, thì chúng ta sẽ thực hiện đời sống đức tin theo kiểu dùng mạng xã hội đấy ạ. 사람에게 보이려고. Thực hiện để cho người khác thấy ạ. 마귀 전략입니다. Đấy là chiến lược của ma quỷ ạ. 또 마귀는 스마트폰을 통해서 사람들이 우리 그리스도인들이 감사하지 못하도록 합니다. Và ma quỷ nó thông qua điện thoại để khiến cho cơ đốc nhân không còn biết cảm tạ nữa ạ. 여러분 사람들은요 다른 사람이 올린 사진이나 영상을 보면서 부러워합니다. Thưa mọi người, con người ta khi mà nhìn thấy những người khác đăng ảnh hay video các thứ lên trên mạng xã hội như vậy thì xem như thế vậy thì cảm thấy ghen tị ạ. 여러분 미국에서 이 SNS 많이 하는 청소년들이요 우울증 환자가 많아지고 있대요. Thưa mọi người ta có nói rằng những thanh thiếu niên ở bên Mỹ khi mà sử dụng các trang mạng xã hội như thế này thì có nhiều thanh thiếu niên đã bị mắc bệnh trầm cảm ạ. 아니 그 애들이 뭘 한다고 우울증에 걸립니까? Như cái đứa thanh thiếu niên như vậy có làm gì đâu mà lại bị trầm cảm ạ? 네, SNS 보면서 자기를 비교하는 거예요. Bởi vì cứ xem các trang mạng xã hội như vậy rồi so sánh với mình ạ. 아 친구들은 저렇게 좋은 옷 입는데. Ôi bạn bè được mặc những cái bộ quần áo đẹp như thế kia, 저렇게 좋은 데 가는데. rồi lại được đến những cái nơi tốt như thế kia. 나는 뭐지? Mà mình thì sao? 설마 우리 그리스도인들 중에서 그런 분들은 없으시겠죠? Chắc là cơ đốc nhân của chúng ta thì không có ai như vậy chứ ạ. 불신자를 부러워한다라는 그런 분은 안 계시겠죠? Chắc là không có ai đi ghen tị với những người chưa tin chứ ạ. 이상한 거잖아요. Như thế thì kỳ lạ ạ. 하나님의 자녀가 마귀의 자녀를 부러워한다. Con cái của Đức Trời lại đi ghen tị với con cái của Satan ạ. 천국 갈 사람들이 지옥 갈 사람을 부러워한다. Người sẽ được vào thiên đàng như vậy lại đi ghen tị với người sẽ đi xuống địa ngục ạ. 너무 말이 안 맞는 말입니다. Đó là cái điều nó không hợp lý một tí nào. 그러니까 우리는 충분히 감사할 수 있거든요. Chúng ta đủ để có thể cảm tạ Chúa ạ. 내가 구원받았다는 이유 하나만으로도. Chỉ với một cái lý do là mình đã nhận được sự cứu rỗi thôi cũng đủ rồi ạ. 마귀는 그렇게 감사하지 못하도록 계속 끄는 거예요. Nhưng 우리를 mà 끌고 가는 거예요. ma quỷ nó cứ kéo đi để khiến cho con người không có cảm tạ Chúa nữa. 또 마귀는요, 우리 그리스도인들이 온전히 헌신하는 그리스도인이 되지 못하게 합니다. Rồi ma quỷ nó cũng khiến cho cơ đốc nhân chúng ta không thể trở thành một cơ đốc nhân trọn vẹn ạ. 생각해 보십시오. Chúng ta hãy nghĩ kỹ mà xem. 이 스마트폰에 우리가 시간을 뺏깁니다. Chúng ta bị cướp mất thời gian bởi điện thoại ạ. 근데 우리가 해야 될 일은 있잖아요. Nhưng mà vẫn có việc chúng ta cái thời gian vào cái việc xem điện thoại như vậy rồi. Thế nên bây giờ những cái việc mà mình cần phải làm, mặc dù mình có làm nhưng mình không có thể làm một cách trọn vẹn ạ. 그러면 봉사도 대충 하게 되고요. Vậy thì cái việc phục vụ mình cũng sẽ phục vụ một cách đại khái. 교제도 대충 하게 되고. Rồi mình thông công mình cũng thông công đại khái thôi. 온전히 헌신하지 못하게 되는 겁니다. Trở nên không có tận hiến trọn vẹn được nữa ạ. 근데 그거 아십니까? Nhưng mọi người có biết điều đó không ạ? 그리스도인들은요. Cơ đốc nhân chúng ta ấy ạ, 주님의 뜻에 온전히 헌신할 때 진짜 기쁘거든요. chỉ khi mà chúng ta thực sự tận hiến cho Chúa một cách trọn vẹn như thế vậy chúng ta mới cảm thấy vui được ạ. 그게 양식이거든요. Bởi vì đấy mới là lương thực cho bản thân ạ. 예수님이 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu có phán rằng ạ, 나는 양식이 있다. ta có lương thực cho ta. 내 아버지의 뜻을 이루는 것이다. Lương thực của ta đó làm theo ý muốn của cha 그분의 뜻을 행하는 것이다. và là làm theo để hoàn tất ý muốn của cha ta. 예, 우리가 양식을 먹으면 기분 좋아지잖아요. 배부르잖아요. Khi mà chúng ta được ăn đồ ăn thì chúng ta cảm thấy vui và được no, đúng không ạ? 그리스도인이 온전히 헌신할 때 진정한 기쁨이 Và 있습니다. khi cơ đốc nhân chúng ta thì tận hiến một cách trọn vẹn thì mới có được cái niềm vui đích thực ạ. 스마트폰의 시간을 빼앗기면 Nhưng mà khi mà để bản thân bị cướp mất đi thời gian bởi cái điện thoại 온전히 할 수가 없게 되는 것이죠. thì sẽ trở nên không thể nào mà thực hiện một cách trọn vẹn cho Chúa nữa ạ. 그리고 마귀는 스마트폰을 통해서 우리가 시간을 낭비하는 사람으로 만들어 버립니다. Và ma quỷ thì nó thông qua điện thoại để khiến cho chúng ta trở thành những cái người mà lãng phí thời gian. 여러분 시간을 낭비한다라는 게 생명을 낭비하는 거예요. Thưa mọi người, lãng phí thời gian là lãng phí cả tính mạng, sự sống đấy ạ. 왜냐하면 우리 생명은요 내게 주어진 시간의 총합입니다. Bởi vì cái sự sống của chúng ta là được tổng hợp từ những cái thời gian được ban cho chúng ta. 내 인생은 내게 주어진 시간들의 합이에요. Cuộc đời của chúng ta là được tổng hợp, được
tổng hợp từ cái thời gian mà chúng ta có đấy. 우리는 이 시간 속에서 말씀을 보고요. Trong cái thời gian này thì chúng ta được xem đọc lời của Chúa. 시간 속에서 기도하고요. Rồi trong thời gian chúng ta cũng cầu nguyện. 시간 속에서 내가 할 일을 하는 겁니다. Rồi trong thời gian chúng ta cũng làm những cái việc mình cần làm ạ. 근데 우리가 시간을 스마트폰에 뺏기게 되면 Tuy nhiên khi mà chúng ta bị cướp mất đi thời gian bởi cái điện thoại 진짜 내가 해야 될 일, 하고 싶은 일을 못 하게 되는 thì 것이죠. chúng ta sẽ trở nên không làm được những cái việc mà mình thực sự cần phải làm hay cái việc mà mình muốn làm. 그러면서 우리는 점점 무기력한 그리스도인이 되는 겁니다. Vậy thì chúng ta sẽ trở thành những cơ đốc nhân bất lực ạ, 육신에 지고 bị thua xác thịt ạ, 세상에 지고 bị thua thế gian này, 마귀에 져서 rồi bị thua cả ma quỷ ạ. 지면 기쁨이 없잖아요. Mà đã bị thua bại trận như vậy rồi thì không có niềm vui đúng không ạ? 주님이 주시는 평강 없이 기쁨 없이 살게 되는 거예요. Sẽ trở nên sống một cái đời sống không có niềm vui, không có sự bình an Chúa ban ạ. 단지 세상의 즐거움만 쫓아갈 수 있는 겁니다. Rồi chỉ sống đuổi theo những cái thú vui của đời này ạ. 무기력해졌거든요. Bởi vì đã trở nên bất lực rồi ạ. 우리가 어떻게 이걸 극복할 수 있을까요? Làm thế nào để chúng ta có thể khắc phục lại được tình cảnh này ạ? 먼저는 Trước hết ạ, 진짜 이게 심각하다라는 걸 우리가 인식해야 합니다. chúng ta phải nhận thức được rằng cái này nó thực sự đang rất nghiêm trọng. 이게 진짜 심각하구나. Hóa ra cái này thực sự đang rất nghiêm trọng. 이 스마트폰에 내가 마음과 시간을 뺏기는 게 정말 심각하구나. Cái việc mà mình Câu 23 từ câu 1 đến câu 2 chúng ta cùng đọc ạ. 내가 관원과 함께 앉아 음식을 먹게 되거든 삼가 내 앞에 있는 자가 누구인지 생각하며 내가 만일 탐식자여든 내 목에 칼을 둘 것이니라. 만약에 관원과 함께 음식을 먹게 될 때에 Nếu như mà con có được ngồi ăn với người có chức quyền ạ, 먼저 조심해야 될 것은 thì cái điều mà cần phải chú ý trước tiên là gì ạ? 음식이 아무리 맛있어 보일지라도 Cho dù là thức ăn trông có vẻ ngon đến đâu chăng nữa 그 사람이 누구냐, 누가 대접했냐를 반드시 생각해 보라는 거예요. thì cũng nhất định phải suy nghĩ xem là cái người đấy đang tiếp đãi ai ạ. 왜냐면 그 사람의 목적이 나쁜 의도일 수 있잖아요. Bởi vì cái mục đích của người đó có thể là đem theo cái mục đích xấu để khi tiếp đãi đúng không ạ? 만약에 음식을 좋아하면 목에 칼을 두고서라도 먹지 말아라. Cho dù là trong thức ăn có vẻ ngon đi chăng nữa thì cũng phải cẩn thận, như kiểu để dao nơi cổ họng mình ạ. 왜냐하면 3절에 같이 읽습니다. Bởi vì sao? Chúng ta cùng đọc ở trong câu 3. 그 진찬을 탐하지 말라. 그것은 간사하게 베푼 식물이니라. 예, 우리에게도 늘 맛있어 보이는 음식을 이렇게 베푸는 존재가 있죠. Chúng ta cũng vậy, luôn luôn có những cái chủ thể đưa cho chúng ta những cái món ăn, những cái thức ăn trông có vẻ ngon lành ạ. 마귀입니다. Đó là ma quỷ ạ. 이 스마트폰이라는 이 식탁 위에 Trên cái bàn là điện thoại thông minh này 맛있어 보이는, 재밌어 보이는 어플들이 많이 있잖아요. thì có nhiều những cái của nó rồi thì phải ăn năn ạ. 회개라고 하는 것은요. Ăn năn là gì ạ? 후회가 아닙니다. Không phải là hối hận không ạ? 후회만 하고 끝나는 건 회개가 아니에요. Hối hận không xong rồi kết thúc như vậy thì đó không phải là ăn năn ạ. 회개는 삶을 바꾸는 것입니다. Ăn năn ở đây đó là phải thay đổi cả đời sống ạ. 사도 요한이 회개에 대해서 말을 했죠. Sứ đồ 세례 요한이 Giăng Baptist thì đã nói về ăn năn là gì rồi đúng không ạ? 회개에 합당한 열매를 맺어라. Hãy kết ra những cái trái xứng đáng với sự ăn năn ạ. 열매, 새로 변화된 모습이 나와야 그게 진짜 회개한 증거라는 겁니다. Trái ở đây có nghĩa là phải xuất hiện ra những cái hình ảnh biến đổi, thay đổi thì đó mới xứng đáng với cái việc là đã ăn năn ạ. 옷 두 벌 입는 자는 옷 없는 자에게 나눠줘라. Những ai mà mặc 2 bộ quần áo thì hãy chia 1 bộ cho người đang không có quần áo mặc ạ. 세리들은 정한 세 이외에 더 받았는데 이제는 그렇게 받지 말아라. Ý muốn nói rằng những cái người thu thuế thì đã 행동을 바꿀 때에 그게 진짜 회개라는 거예요.
là gì? Tức là cái việc mà thầy xin lỗi. 말씀에 따라서 행동을 바꿀 때 비로소 회개라고 하는 겁니다. Chỉ khi mà mình phải thay đổi theo đúng như lời của Chúa như vậy thì đó mới là ăn năn ạ. 후회와 회개는 다릅니다. Hối hận với ăn năn thì khác nhau nhé. 개가 그 토한 것을 도로 먹는 것 같이 미련한 자는 그 미련한 것을 거듭 행하느니라. Kẻ ngu dại lặp đi lặp lại công việc của mình như con chó đã mở rồi lại liếm lại ạ. 여러분 우리 개가 토한 거 먹는 거 보면 오유 오바이트 나올 수도 있어요. Và khi mà chúng ta nhìn thấy con chó nó mở 더러워서. rồi mà lại liếm lại như vậy, nhìn hình ảnh đó thì chúng ta cảm thấy ghê đúng không ạ? Bởi vì nó dơ bẩn quá. 근데 우리도 반복합니다. Nhưng mà chúng ta cũng lặp đi lặp lại đấy. 아 이거 안 해야 되는데 또 반복하고요. Đáng ra mình không được làm này nhưng mà mình lại vẫn lặp lại. 이건 아닌데 하면서 또 하잖아요. Rồi trong khi biết rằng cái điều này nó không phải mà vẫn cứ thực hiện ạ. 왜 미련한 것을 거듭 행하냐면 Tại sao lại cứ cuộc chiến ạ? 시편 119편 Sách Thi Thiên đoạn 119 ạ. 11절에 Thi Thiên đoạn 119 câu 11 ạ. 원수된다라는 표현이 있습니다. Ở trong Kinh Thánh đã có miêu tả rằng là như vậy là trở thành kẻ thù với Đức Chúa Trời đấy. 그 세상에서 우리를 구원해 주시려고 예수님이 피를 흘리셨는데요. Ở trên cái thế gian đó là cái thế gian mà Đức Chúa Giêsu phải đổ huyết mới cứu rỗi được chúng ta như vậy. 말씀이 마음에 없으면 Nhưng nếu như trong lòng chúng ta lại không có lời của Chúa 우리는 쉽게 범죄합니다. thì chúng ta dễ dàng phạm tội ạ. 근데 어떻게 말씀이 마음에 있을 수 있을까요? Nhưng mà làm thế nào để lời của Chúa có thể được ở trong lòng chúng ta? 이거 읽는 게 아닙니다. Không phải là chỉ đọc không ạ? 예, 정말 내가 자주 읽고 외우고 묵상해서 정말 내 말씀으로 만드는 거예요. Mà thực sự là phải thường xuyên đọc rồi học thuộc lòng nó và suy ngẫm để nó gắn hằn sâu vào trong lòng mình ạ. 그래야 성령의 검, 이 말씀의 검, 그게 내게 딱 준비가 되는 Và 거예요. như vậy thì gươm của Thánh Linh, tức là lời của Chúa là gươm này mới có thể khắc sâu ở trong lòng mình ạ. 여러분 내 안에서는 말씀 읽는 소리가 얼마나 많이 나고 있습니까? Thưa mọi người, ở trong lòng của chúng ta thì cái tiếng lòng để đọc lời của Chúa nó đang được phát ra bao nhiêu ạ? 묵상하는 소리는요. Rồi cái tiếng suy ngẫm thì sao? 그 묵상한 말씀을 나누는 소리는요. Rồi những cái tiếng mà chúng ta chia sẻ những cái lời của Chúa mình đã suy ngẫm được thì 내 sao? 안에 Ở trong lòng mình ạ. 우리 가정에 Ở trong gia đình của mình, 우리 교회예요. ở trong hội thánh của mình ạ. 칼을 만드는 것처럼 Giống như cái việc mà rèn gươm như vậy 얼마나 우리는 말씀을 묵상하고 thì 있습니다. liệu rằng chúng ta đang suy ngẫm lời của Chúa được bao nhiêu ạ? 여러분 우리는 이 말씀의 검을 가져야 됩니다. Thưa mọi người, chúng ta cần phải đem theo gươm của Thánh Linh là lời của Chúa này. 누구든지 가질 수 있어요. Bởi vì lời của Chúa này thì ai cũng có thể đem theo được ạ. 구원받은 지 얼마 안 돼도 하실 수 있고요. Dù mới nhận được sự chưa được bao lâu cũng có thể đem theo được ạ. 나이가 많으셔도 할 수 있고 Và dù là có nhiều tuổi cho nữa vẫn có thể có được ạ. 기억력이 좋지 않아도 하실 수 있어요. Rồi dù là cái trí nhớ có kém đi cho nữa thì vẫn có thể đem theo được ạ. 예, 제가 한 사람 소개해 드릴게요. Thầy sẽ giới thiệu cho mọi người một người. 에훗입니다. 에훗. Đó là Ehud ạ. 사사기 3장 Chúng ta mở sách các quan xét đoạn 3. 십 16절입니다. Đoạn 3 câu 16 ạ.
사사기 3장 16절. Sách Các Quan Xét đoạn 3 câu 16 ạ. 네, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 에훗이 장이 한 규빗 되는 좌우에 날선 칼을 만들어 우편 다리 옷 속에 차고. 예, 장이 길이가 한 규빗이면 50cm예요. Cái gươm dài khoảng 5 tấc. 5 tấc là khoảng 50cm. 50cm ạ. 이 에훗이란 사람이 50cm가 되는 칼인데 좌우가 다 날선, 아주 날선 칼을 만들었습니다. Tức là Ehud đã làm ra một cái thanh gươm dài khoảng 50 cm mà là gươm hai lưỡi ạ. 그리고 만들었으면 되는데 왜 우편 다리 오른쪽에 그걸 이렇게 찼을까요? 왜 숨겨뒀을까요? Rồi 다시 말씀해주세요. 여기 뒤에 우편 다리 옷 속에 찼다라고 돼 있잖아요. Ở cuối câu 16 có nói là đeo nó nơi đùi phải dưới áo mình ạ. 왜 이렇게 에훗이 했을까? Tại sao Ehud đã làm như vậy ạ? 이때는 이스라엘 사람들 그 철공들이 잡혀가기 훨씬 전입니다. Cái thời điểm này là cái thời điểm rất lâu trước khi mà những người thợ rèn Israel bị bắt đi ạ. 근데 이때도 이스라엘 사람들이 하나님께 불순종하니까요. Nhưng mà bởi vì lúc bấy giờ Israel cũng đang không vâng phục Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서 이 암몬 족속을 통해서 이스라엘을 징계하실 때요. Đây là cái bấy giờ là cái thời điểm mà Đức Chúa Trời đang thông qua dân Ammon để đánh Israel ạ, để trừng phạt Israel ạ. 심지어 그 당시 이스라엘 사람들은 이 암몬 왕에게 곡물까지 조공까지 바쳐야 했습니다. Và trên thực tế vào lúc bấy giờ thì dân Israel còn đem cả lễ vật các thứ cống nạp cho vua của Ammon ạ. 근데 이 에훗이 그 암몬 왕에게 곡물을 바치는 그 사절단의 대표였던 거예요. Nhưng mà Ehud lúc bấy giờ là đại diện cho những người đem lễ vật đi cống nạp cho vua của Moab ạ. 이제 에훗과 사람들이 왕에게 곡물을 바치고요. Rồi bấy giờ thì Ehud đã dâng cái lễ vật để cống nạp cho vua rồi. 잠깐 밖으로 빠져나왔다가 Thì khi mà Ehud có đi ra bên ngoài một lúc rồi đi vào lại 다시 모압 왕을 찾아갑니다. thì đã tìm lại đến vua của Moab. 네. 왕이시여, 제가 비밀스럽게 드릴 말씀이 있습니다. Mà thưa vua, tôi có một điều bí mật muốn nói cho vua. 사람들은 비밀 얘기 좋아하잖아요. Thường thì người ta thích được nghe những cái lời bí mật đúng không ạ? 뭔데? Gì thế? 그러면서 이 모압 왕이 다른 사람들 다 나가라 그랬어요. Rồi sau đó thì vua Moab thì có sai bảo các quân lính là hãy ra hết bên ngoài. 모압 왕과 에훗 둘만 남았어요. Thì chỉ còn lại mỗi Moab và Ehud thôi ạ. 그러니까 여기 성경에 왼손잡이라고 나오는데 에훗이 Thế nên là 성경에는 에훗이 왼손잡이라고 나와요. 왼손잡이. ở trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng là Ehud là người thuận tay trái ạ. 죄송합니다. 오른손에 장애가 있었던 것이죠. 왼손잡이라고 나옵니다. Mà ngoại thể có nói sai đấy, là sách Ehud không phải là bị khuyết tật ở tay trái mà bị khuyết tật tay phải, mà là và là thuận tay trái ạ. 그러니까 딱 봐도 몸 장애가 있어 보이니까요. 왕이랑 둘이 만나게 해준 겁니다. Bởi vì là khi mà vua Moab nhìn thấy thì Ehud đây là người bị khuyết tật rồi, nên là mới kiểu an tâm để mà cho Ehud ở một mình cùng với cả vua. 모압 왕은 엄청 뚱뚱했거든요. Mà vua Moab thì rất là béo ạ. 만약에 건강하면 누가 그 왕이랑 식민지배 그 사절단 둘이 만나게 해줍니까? 왕이 위험해질 수 있는데. Bởi vì nếu như mà cái người kia mà là khỏe mạnh bình thường như vậy thì làm gì có ai mà dám để cho vua ở một mình với cả cái người ở đất nước địch như vậy. 이제 에훗이 말하는 거죠. 왕이시여, 제가 해주고 싶은 말은 Thế nên là Ehud mới nói với vua Moab như này, cái lời mà tôi muốn nói với vua đó là. 그러면서 왼손으로 오른쪽 바지 안에 숨겨놨던 칼을 빼서요. 모압 왕을 확 찔러버립니다. Sau đó thì Ehud đã dùng cái tay trái của mình để rút ra cái gươm mà đã giấu ở bên trên đùi phải đó, rút ra rồi đâm vào vua Moab ạ. 칼을 얼마나 날카롭게 갈았던지. Cái gươm đó Ehud đã mài sắc bén đến mức như thế nào? 칼자루까지 그 뚱뚱한 모압 왕의 몸을 뚫어버렸어요. 칼자루까지. Mà cái gươm đó đã đâm xuyên thấu sang tận cả qua người luôn của vua Moab, là cái người béo to béo như vậy. 모압 왕이 죽었습니다. Và vua Moab thì đã chết ạ. 야, 그 에훗이 칼을 얼마나 열심히 만들었을까요? Ehud đã mài cái gươm đó chăm chỉ biết bao. 50cm니까요. Dài những tận 50 cm như vậy. 좌우에 날이 섰으니까요. Mà lại là thanh gươm hai lưỡi ạ. 그리고 에훗은 한 손이 오른손이 장애잖아요. Mà tay của Ehud thì một tay là bị khuyết tật đúng không ạ? 두 손 멀쩡해도 칼 만들기가 어려운데
Dù là có cả hai tay bình thường đi chăng nữa thì cái việc mà rèn gươm nó cũng không hề dễ dàng như vậy. 얼마나 열심히 갈았을까. Vậy thì Ehud đã chăm chỉ mài cái gươm này nhiều biết bao. 아마 찌르는 연습도 많이 했을 겁니다. Và có lẽ là Ehud cũng đã luyện tập nhiều trong cái việc mà rút gươm để đâm ạ. 이거는 한 번 실수하면 다 끝나는 거거든요. Bởi vì nếu như mà sơ sẩy một lần là coi như là xong ạ. 여기 모압 왕은 마귀의 그림자입니다. Vua Moab ở đây là tượng trưng cho ma quỷ ạ. 마귀는 우리의 귀한 것들을 빼앗아 가거든요. Và ma quỷ thì nó cướp mất đi những cái thứ quý giá của chúng ta. 곡물을 어딘가에 드릴 때는 라면을 드려요. 특산품 좋은 걸 드려요. Khi mà đem lễ vật đi cống nạp ạ thì là đem mì tôm các thứ đi cúng nạp hay là đem những cái thứ thực sự quý giá đi cúng nạp ạ? 좋은 걸 드리잖아요. Thường là sẽ đem những cái thứ tốt đi cống nạp đúng không ạ? 마귀는 우리에게 좋은 걸 빼앗아 갑니다. Ma quỷ thì nó cướp mất đi những cái thứ tốt của chúng ta. 시간, Thời gian ạ, 주님을 사랑하는 마음, tấm lòng yêu mến Chúa, 열정, nhiệt huyết, 감사하는 마음, lòng cảm tạ. 그리고 구원받지 않은 내 가족들, 영혼들. Rồi nó cướp đi cả những cái người thân yêu thương của chúng ta chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 근데 이 에웃이 그 마귀를 뭘로 죽였어요? 왕을? Nhưng mà Ehud thì đã dùng cái gì để giết vua ạ? 칼로요. Dùng gươm đúng không ạ? 예, 이 칼이 바로 하나님 말씀이라는 칼입니다. Và gươm này chính là lời của Đức Chúa Trời đấy ạ. 그걸 알려주시는 거예요. Thông qua điều này Chúa cho chúng ta biết được điều đó đấy ạ. 에베소서 6장입니다. Chúng ta mở sách Ê-phê-sô đoạn 6 ạ. 오늘 이 말씀을 잘 기억하시면 되겠습니다. 에베소서 Ngày hôm 6장. nay chúng ta chỉ cần ghi nhớ được cái lời này là được ạ. Ê-phê-sô đoạn 6 ạ. 십 17절입니다. Ê-phê-sô đoạn 6 câu 17 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nha. 구원의 투구와 성령의 검 곧 하나님의 말씀을 가지라. 성령의 검 곧 하나님의 말씀을 가지라. Hãy cầm gươm của Thánh Linh, tức là lời của Đức Chúa Trời. 이게 우리 그리스도인들의 무기입니다. Đây chính là vũ khí của cơ đốc nhân chúng ta. 사단이 예수님을 시험했는데요. Satan thì đã thử thách Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님께서 그 시험을 다 말씀으로 물리치셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã dùng chính cái lời của Chúa để mà đẩy lùi ma quỷ. 기록되었으되 Như có lời chép ạ. 기록되었으되 Như có lời chép. 기록되었으되 Như có lời chép. 예수님은 능력이 무한하신 분인데 Đức Chúa Giêsu năng vô hạn ạ. 사단의 시험을 말씀으로 물리치셨을까? Nhưng mà vậy thì tại sao Đức Chúa Trời lại dùng chính lời Chúa để mà đẩy lùi ma quỷ như vậy? 우리에게 본을 보여주신 겁니다. Để Chúa cho chúng ta thấy cái tấm gươm như thế đấy. 그래서 우리가 이 말씀의 검을 갈아야 되겠습니다. Thế nên chúng ta cần phải mài cái gươm là lời của Chúa này. 이성의 유혹에 약하신 분들 계시다면 Nếu như mà có ai mà bị yếu về người khác giới ạ, 창세기 39장을 꼭 읽어보셔요. thì chúng ta nhất định hãy đọc ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 39 ạ. 보디발의 아내가 요셉을 유혹하는 장면이 나옵니다. Xuất hiện cái cảnh tượng mà vợ của Pô-ti-ba cám dỗ Joseph đấy ạ. 근데 그 요셉이 어떻게 유혹을 이겼냐면요. Nhưng mà Joseph đã làm thế nào mà chiến thắng được sự cám dỗ ấy ạ? 자기 옷을 그냥 버리고 도망을 갔어요. Joseph đã lột luôn cả áo bên ngoài của mình rồi bỏ chạy ạ. 그 말씀이 4번 나옵니다. Và cái lời đó được lặp lại những 4 lần ạ. 이성의 유혹에 약할 때는 그 말씀을 암송하는 겁니다. Khi mà mình cảm thấy mình bị yếu bởi sự cám dỗ của người khác giới như vậy thì mình hãy học thuộc lòng luôn câu kinh thánh đó ạ. 음행을 피하라고 하셨습니다. Chúa có nói rằng hãy tránh cái sự gian dâm ạ. 도마뱀처럼 그냥 꼬리를 잘라버리는 거예요. Giống như con thằn lằn nó tự cắt luôn đuôi của nó ạ. 여러분, 이성 문제는 그리스도인들에게 너무나 치명적입니다. Thưa mọi người, cái vấn đề về cám dỗ của người khác giới nó là một cái điều rất là chí mạng đấy ạ. nghiêm trọng đấy ạ. 이성 문제에 빠지면 너무나 큰 고통과 후회가 찾아와요. Khi mà đã bị sa ngã và vào cái cám dỗ của người khác giới như vậy rồi, vấn đề đó rồi thì sẽ rất khó, thì thấy rất là đau đớn, đau khổ đấy ạ. 삼손은 눈이 빠졌습니다. Giống như Samson đã bị mắc mất mắt đấy ạ. 스스로 속이지 말라. Đừng tự dối mình ạ. 하나님은 만홀히 여김을 받지 아니하시나니 Đức Chúa Trời không chịu khinh rẻ đâu ạ. 사람이 무엇으로 심든지 그대로 거두리라. Con người gieo giống gì thì sẽ gặt như vậy ạ. 여러분, 그리스도인들이 이성과의 음행죄를 짓잖아요. Thưa mọi người, nếu như cơ đốc nhân mà lại phạm tội gian dâm với người khác giới ạ, 진짜 하나님께 크게 혼납니다. thì thực sự là sẽ bị Đức Chúa Trời của trách phạt nặng đấy ạ. 씻을 수 없는 상처, 크게 나는 거예요. Sẽ gặp phải những cái vết thương lớn ấy, không thể nào mà xóa bôi được ạ. 그러니까 우리는 그 음행에 대한 말씀
피해야 되니까요. 그걸 암송하는 거예요. 유혹이 찾아왔을 때 그 말씀으로 이겨내는 겁니다. Thế nên có những cái câu kinh thánh á, nói rằng hãy tránh những cái sự gian dâm như vậy. Thì mỗi khi mà có cái cám dỗ của người khác giới đến như thế thì chúng ta hãy học thuộc lòng luôn câu kinh thánh đó và chạy trốn đi ạ. 또 마귀가 쓰는 무기 중에 하나가 낙심이잖아요. 낙심. Và một trong những cái vũ khí mà ma quỷ sử dụng đó là cái sự nản lòng, đúng không ạ? 우리는 결과가 보이지 않을 때 쉽게 낙심합니다. Khi mà chúng ta không thấy được kết quả thì chúng ta dễ dàng trở nên nản lòng ạ. 전도를 해보는데 안 되면 낙심이 듭니다. Khi mà thử truyền giảng rồi mà lại không có truyền nản lòng ạ. 낙심이 올라올 때 우리가 어떤 칼로 탁 베어버려야 돼요? Khi mà cái sự nản lòng nó trỗi dậy như vậy thì chúng ta cần phải lấy cái vũ khí gì mà cắt bỏ đi ạ? 우리가 선을 행하려 낙심하지 말지니 라는 말씀 있잖아요. Chẳng phải có câu kinh thánh nói rằng là chớ mệt mỏi trong khi làm việc thiện hay sao? 피곤하지 않으면 때가 이름에 거두리라. Nếu anh em không nản lòng thì đến mùa anh em sẽ gặt, đúng không ạ? 네, 갈라디아서 6장 9절입니다. Đấy là trong sách Galatia đoạn 6 câu 9 ạ. 내가 그 말씀의 검을 마음에 두면 Nếu như mình đang đựng lời của Chúa như là gươm ở trong lòng như vậy rồi 낙심의 안개가 내 마음에 이렇게 펼쳐질 때 바로 베어버릴 수 있잖아요. thì khi mà những cái đám mây đen của sự nản lòng này nó bao phủ ở lòng của chúng ta thì chúng ta có thể rút cái gươm đó là lời của Chúa đó ra để chém nó đi ạ. 또 경제적인 어려움이 찾아올 때도 있습니다. 경제적인 어려움. Rồi cũng có thể là gặp phải những cái khó khăn về mặt kinh tế ạ. 그럴 때는 우리가 어떤 칼을 빼들어야 될까요? Lúc đó thì chúng ta cần phải rút ra gươm gì ạ? 히브리서 찾겠습니다. Nằm 뒤에. ở sách Hebrew ở đằng sau ấy. 뒤에 히브리서 13장이죠. 13장. Hebrew đoạn 13, 5절, 6절. đoạn 13 câu 5 câu 6 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 돈을 사랑치 말고 있는 바를 족한 줄로 알라. 그가 친히 말씀하시기를 내가 과연 너희를 버리지 아니하고 과연 너희를 떠나지 아니하리라 Chúa giúp 하셨느니라. đỡ tôi sẽ không sợ người đời làm gì. 그러므로 우리가 담대히 가로되 주는 나를 돕는 자시니 내가 무서워 아니하겠노라. 사람이 내게 어찌하리요 하노라. 돈을 사랑치 말아라. Chớ tham tiền ạ. 있는 바 지금 있는 것에 만족해라. Hãy hài lòng với những gì mình có ạ. 왜요? Tại sao? 네, 하나님이 우리를 버리지 않으시니까요. Bởi vì Đức Chúa Trời không lìa bỏ chúng ta. 내가 물질 생활을 잘 하고 있다면 Nếu như mình đang thực hiện cái đời sống vật chất tốt ạ. 정말 11조 충실하게 내고 있고 Nếu như mình thực sự đang trung tín cho cái việc dâng hiến 1/10 내 일을 열심히 하고 있다면요. và mình cũng đang chăm chỉ làm công việc của mình như vậy 예, 하나님께서 우리를 굶어 죽이지 않으십니다. thì Đức Chúa Trời cũng không để chúng ta bị chết đói đâu ạ. 예수님께서 공중의 새를 보라 하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu thì có nói rằng hãy nhìn những cái loài chim ở trên không trung ạ. 왜 우리는 공중의 새를 봐야 할까요? Tại sao chúng ta phải nhìn những cái loài chim ở trên không trung ạ? 나무 위의 새도 아니고 Không phải là chim bay đậu ở trên cây, 땅에 있는 새도 아니고 왜 공중의 새입니까? cũng không phải là những cái chim ở trên mặt đất mà tại sao Chúa lại nói rằng hãy nhìn những con chim bay ở trên không trung ạ? 예, 공중의 새는 뭔가 먹이를 찾기 위해 날아가고 있잖아요. Bởi vì những con chim đang bay ở trên không trung là những con chim đang bay như vậy để đi kiếm mồi, đúng không ạ? 그 새들도 하나님이 먹이신다고 하셨습니다. Chính những con chim đang bay trên không trung như vậy mà Chúa còn cho nó ăn như thế. 그러니까 내가 게으르지 않고 뭔가 노력하고 있다면 일을 하고 Thế 있다면 nên nếu như bản thân mình vậy, mình không lười biếng và mình đang chăm chỉ làm việc gì đó 예, 경제적인 어려움 두려워하지 말라고 하시는 거예요. thì đừng có sợ hãi về có cái khó khăn về mặt kinh tế ạ. 또 우리 앞에 해결할 수 없는 문제가 찾아올 때는 어떤 칼을 빼들어야 될까요? Và khi mà có cái vấn đề khó khăn nó xảy đến trước mắt chúng ta thì chúng ta cần phải rút ra cái gươm gì nữa ạ? 도저히 내 힘으로 할 수가 없는 거예요. Bằng sức của mình thì mình không thể nào giải quyết được nó 이 nữa. 문제 때문에 마음이 너무 힘든데 Bởi cái vấn đề này là lòng của mình rất là nặng nề và đau khổ ạ. 나는 이걸 해결할 수 있는 능력이 없어요. Mà mình thì lại không có năng lực để giải quyết nó. 누구한테 말도 못해요. Mình cũng không thể nào mà kể lể với ai khác được. 그때는 어떤 칼을 빼들어야 됩니까? Thế lúc đó mình cần phải rút ra cái gươm gì ạ? 누가복음 18장입니다. Chúng ta mở sách của Luca đoạn 18 ạ. 6절에 Đoạn 18 câu 6 ạ. 누가복음 18장 6절입니다. 같이 읽겠습니다. Luca đoạn 18 câu 6 ạ. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 주께서 또 가라사대 불의한 재판관에 말한 것을 들으라. 7절에 하물며 하나님께서 그 밤낮 부르짖는 택하신 자들의 원한을
풀어주시지 아니하시겠느냐? 저에게 오래 참으시겠느냐? Câu 7. Vậy lẽ nào Đức Chúa Trời chẳng xét xử công minh cho những người được chọn của Ngài, là kẻ ngày đêm kêu xin Ngài mà lại trì hoãn cứu giúp họ sao? 8절 같이 읽습니다. Câu 8 chúng ta cùng đọc với nhau. 내가 너에게 이르노니 속히 그 원한을 풀어주시리라. 그러나 인자가 올 때에 세상에서 믿음을 보겠느냐 하시니라. 예, 이 18장 내용은 과부와 재판관의 그 내용입니다. Luca đoạn 18 là cái nội dung nói về cái quan tòa và bà quá. 좀 과부에게는 어떤 원한인 정말 억울한 일이 있는 거예요. Bà quá này thì đã có một cái chuyện rất là oan ức ạ. 근데 그 문제를 해결해 줄 수 있는 사람이 유일한 사람이 바로 재판관입니다. Nhưng mà người duy nhất có thể giải quyết được cái vụ oan đó của bà thì chỉ có vị quan tòa này thôi. 근데 이 재판관은요 하나님을 두려워하는 사람이 아니에요. Nhưng mà vị quan tòa này không phải là một vị quan tòa kính sợ Đức Chúa Trời, 사람을 쉽게 무시하는 사람이에요. là một người dễ dàng coi thường người khác ạ. 근데 가부가 너무 워낙 자주 찾아가니까요. Nhưng mà bởi vì bà quá này liên tục tìm đến làm phiền ạ. 재판관이 생각한 겁니다. 이거 안 되겠다. Thế nên là quan tòa này mình nghĩ rằng cứ để như này chắc không được rồi. 그냥 빨리 저 과부 말 들어줘야 되겠다. Thôi mình phải nhanh chóng lắng nghe cái bà quá này muốn xin gì. 아니면 앞으로 또 찾아와서 날 귀찮게 할 것 같아. Không thì bà ấy cứ tìm đến như này thì làm phiền mình mất. 그 얘기를 하시면서 예수님께서 Chúa Giêsu kể về cái ẩn dụ như thế vậy. 하나님께서 그 밤낮 부르짖는 택하신 자들의 원한을 풀어주지 아니하시겠느냐? Rồi Chúa có nói rằng vậy lẽ nào Đức Chúa Trời lại chẳng xét xử công minh cho những người được chọn của Ngài sao? 여러분 하나님이 불의한 분이십니까? Thưa mọi người, Đức Chúa Trời có phải là đấng bất công không ạ? 하나님이 나를 사랑하지 않는 분이십니까? Đức Chúa Trời có phải là đấng không yêu thương mình không ạ? 하나님이 내 기도를 듣지 않으시는 분입니까? Đức Chúa Trời có phải là đấng không lắng nghe lời cầu nguyện của mình không ạ? 아니죠. Không, đúng không ạ? 예, 우리는 하나님이 계십니다. Chúng ta có Đức Chúa Trời. 원한을 가지고 기도해 보는 거예요. Nếu như chúng ta có oan ức cái điều gì đó, chúng ta hãy đem theo cái nỗi oan đó mà cầu nguyện với Chúa. 그게 믿음이라는 겁니다. Đấy là đức tin ạ. 주님께서 해결해 주실 수 있다. Chỉ có Chúa mới có thể giải quyết được ạ. 주님께 방법이 있다. Và ở Chúa có cách giải quyết ạ. 그게 믿음이에요. Đấy là đức tin ạ. 그걸 보시기 원하셔요, 주님은. Và Chúa thì muốn thấy được cái đức tin đó ở chúng ta. 예, 그러니까 내게 해결할 수 없는 문제 앞에서는 하나님께도 기도하십시오. Vậy nên là khi mà đứng trước cái vấn đề mà mình không thể nào giải quyết được thì mình hãy cứ cầu nguyện với Chúa đi ạ. 내가 뭔가 해결하려 그러면요, 뭐 잡음이 생깁니다. Còn nếu như mình cứ cố gắng để tự mình giải quyết như thế vậy thì mình sẽ nảy sinh cái lòng tự phụ đấy ạ. 하나님이 해결하시면요, Nhưng mà nếu như mà mình nói cho Chúa để Chúa giải quyết ạ, 아주 완벽하게 해결하십니다. thì Chúa sẽ giải quyết một cách hoàn hảo cho. 하나님은 하나님이시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời. 여러분, 우리는 말씀의 검을 준비해야 합니다. Vậy nên chúng ta cần phải chuẩn bị gươm là lời của Đức Chúa Trời ạ. 말씀을 더욱 읽고요. Chúng ta phải đọc Kinh Thánh nhiều hơn nữa, 말씀을 더 듣고요. nghe bài giảng nhiều hơn, 암송도 더 하고요. rồi cũng học thuộc lòng Kinh Thánh nữa, 묵상도 더 하고요. suy ngẫm nữa. 한 구절만이라도 Dù chỉ là một câu Kinh Thánh đi chăng 말씀을 nữa, 써보기도 하고요. rồi chúng ta cũng thử viết ra. 여러분, 성경 말씀 쓰는 거 굉장히 유익합니다. Thưa mọi người, cái việc mà chúng ta viết lại lời Kinh Thánh á, thì rất là có ích ạ. 왜냐하면 눈으로 읽는 속도보다 손으로 쓰는 속도가 더 느리거든요. Bởi vì cái tốc độ chúng ta đọc bằng mắt và cái tốc độ chúng ta viết bằng tay nó khác nhau ạ. 그러니까 Nó chậm hơn ạ. 성경에 머무는 시간이 더 길어지는 거예요. Vậy nên là khi mà chúng ta viết Kinh Thánh thì cái thời gian chúng ta nán lại với lời của Chúa nó sẽ dài hơn ạ. 그러면 더 생각을 해볼 수 있잖아요. Vậy thì chúng ta sẽ có thể suy nghĩ thêm hơn đúng không ạ? 음식도 오래 씹어야 맛있습니다. Và đồ ăn vậy phải nhai lâu thì mới ngon ạ. 한 구절만이라도 우리가 해봅시다. Thế 한 nên 구절만. dù chỉ là một câu chữ chúng ta hãy thử thực hiện như vậy nhé. 말씀의 검을 가진 사람은 Người nào mà đem theo gươm là lời của Đức Chúa Trời ạ, 육신의 생각을 베어버릴 수 있고요. thì có thể cắt bỏ đi những cái suy nghĩ của dục vọng xác thịt ạ. 죄우술도 끊어버릴 수 Và cũng 있고요. có thể cắt bỏ đi cả những cái dây cám dỗ của tội lỗi ạ. 마귀의 유혹도 잘라버릴 수 Và cũng 있습니다. có thể cắt bỏ luôn cả cái cám dỗ của ma quỷ ạ. 그런 사람이 육신을 이기고 Và người như thế thì có thể chiến thắng xác thịt của mình ạ. 세상을 이기고 Chiến thắng được thế gian 마귀를 이겨서요. và chiến thắng được ma quỷ ạ. 영혼을 구하는 사람이 되는 거예요. Và trở thành một người có thể giải cứu được những người khác ạ. 하나님은 그런 사람을 통해서 이 땅에서 하나님의 나라를 확장시켜 Và Đức Chúa 나가십니다. Trời thông qua những người như vậy để mở rộng vương quốc của Ngài ở trên thế giới này. 우리 한우의 교회도 철공들이 더 많아졌으면 좋겠습니다. Và thầy hy vọng là ở Hội Thánh Hà Nội của chúng ta có xuất hiện thêm nhiều người thợ rèn hơn nữa thì tốt ạ. 말씀을 자주 보시고 Thường xuyên đọc Kinh Thánh, 서로 말씀으로 교제해 주시고 rồi thông công với nhau bằng lời của Chúa. 아, 형제님 너무 낭망하지 마세요. 하나님 이렇게 말씀하셨습니다. Người anh em ơi, đừng quá nản lòng quá, Đức Chúa Trời đã phán như thế này rồi. 자매님 우리 같이 힘내시게요. 하나님은 이렇게 말씀하셨거든요. Người chị em ơi, chúng ta hãy cùng cố gắng nhé, bởi vì Đức Chúa Trời đã phán như thế này rồi. 너무 좋잖아요. Như thế thì rất là tốt đúng không ạ? 상상만 해도 좋지 않습니까? Tưởng tượng ra thôi cũng thấy rất là vui còn gì ạ.
좋으신 표정이 아니신 것 같아요. 좋으신 거 맞죠? Sắc mặt của các anh chị em chúng ta bây giờ như là không thích lắm hay sao? 예. Thích đúng không ạ? 그래서 성령의 검, 말씀. Gươm của Thánh Linh là lời của Đức Chúa Trời. 마지막으로 시편 119편 Cuối 찾아보겠습니다. cùng chúng ta mở sách Thi Thiên là 119 ấy. 11절입니다. Câu 11 ạ. 시편 119편 11절. Thi Thiên là 119 câu 11 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 내가 주께 범죄치 아니하려 하여 주의 말씀을 내 마음에 두었나이다. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 참으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa. 말씀을 저에게 주심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con lời của Ngài. 너무나 쉽게 말씀을 읽을 수 있고 들을 수 있게 해주심을 감사드립니다. Chúng con cũng cảm tạ Chúa rất nhiều bởi vì Ngài cũng cho chúng con có thể dễ dàng được đọc lời của Chúa và nghe lời của Chúa. 저희가 이 귀한 말씀을 정말 귀히 여길 수 있도록 Chúa 도와주시옵소서. ơi, xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể thực sự coi trọng lời của Chúa 저희 và nghiêng tai 모두가 nghe lời của Chúa. 말씀으로 무장이 되어 정말 주의 군사로서 합당하게 살아갈 수 있도록 지도해 주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa Ngài cũng chỉ đạo chúng con để chúng con có thể thực sự trang bị cho mình những cái vũ khí là lời của Đức Chúa Trời để chúng con có thể sống một đời sống chiến thắng ở trên đời này. 이 마지막 때에 저희가 더욱 깨어서 주의 뜻에 따라 살아갈 수 있도록 인도해 Chúa 주시옵소서. Ngài dẫn dắt chúng con để trong cái thời kỳ cuối cùng này chúng con càng sống một đời sống tỉnh táo hơn nữa mà sống theo ý muốn của Chúa. 그래서 영혼들을 전도해서 주님께 바치는 또 저희가 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Chúa Ngài cũng dẫn dắt để chúng con có thể truyền giảng được cho thêm nhiều người mới có thể dâng họ lên cho Chúa. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.